Khi ông nội lên núi xem việc thì thấy một con trồn vàng đang cưỡi lên tượng Diêm Vương để đi tiểu. Sợ quá, ông lập tức rút kiếm đào ra để nói lý lẽ. Nhưng con trồn ấy không chỉ không dừng lại mà còn tấn công ông nội bằng một đòn Nguyệt Nha Thiên Xung. Thấy vậy, ông nội lập tức vung kiếm kết liễu con trồn ấy. Ông còn mang xác con trồn về nhà nấu thành món súp thịt giúp mẹ tôi đang bị suy dinh dưỡng sinh ra tôi một cách an toàn. Nhưng tôi vừa sinh ra đã chết, không có phản ứng gì. Thấy vậy, sắc mặt ông nội trở nên đáng sợ. Ông nhìn chằm chằm về phía sau núi, không ai được động đến cháu tôi. Chờ tôi về, ông nói xong câu đó rồi vội vã rời nhà. 3 ngày sau vào buổi tối, ông trở về người đầy máu và nói tôi có thể sống. Nhưng không ngờ tối đó làng lại bùng phát dịch chuột. Tôi tuy sống sót kỳ diệu nhưng cha mẹ tôi lại qua đời vào đêm đó. Từ ngày đó, trong vòng 10 mấy dặm không còn thấy bóng dáng động vật hoang dã nào. Đến cả chuột cũng ít đến đáng thương. Tôi cũng từng hỏi ông nội, nhưng ông lại nói núi nghèo, lương thực ít, động vật ít là chuyện bình thường. Hàng năm, tôi và ông nội đều lên núi thăm mộ cha mẹ. Nhưng ông không bao giờ cho tôi quỳ lạy. Ông nói tôi sống sót là mệnh của Diêm Vương, nếu lạy người khác thì nhẹ là bị thương hao tài, nặng thì liên lụy đến cả nhà. Ban đầu tôi không tin, cho đến mùa hè năm tôi 8 tuổi, chiều tối hôm đó, tôi đang cùng mấy đứa trẻ trong làng chơi dưới gốc cây lớn. Chổng mông đắp bùn thi xem ai giỏi hơn, nhưng nhị hổ trong làng thua mà lại chơi xấu không chịu nhận. Còn đạp bể bát bùn của tôi liền không chịu được nữa, vừa đứng dậy liền cào vào mặt nhị hổ một cái, nó đau quá khóc hòa, nói sẽ về mét cha nó. A Tiên, cha của nhị hổ nổi tiếng bênh con, ông ấy chắc chắn sẽ tìm cách xử cậu mau chạy đi. Chủ tử kéo áo tôi khuyên tôi về nhà, nhưng tôi đang chơi rất vui nên không thèm để ý, xua tay bảo đừng lo. Quả nhiên chưa chơi được bao lâu, cha của nhị hổ đã cầm nửa cây gậy đến, tức giận đi thẳng về phía chúng tôi. Không nói không rằng, ông nắm cổ áo tôi, xách tôi lên như xách gà con. Thì ra là thằng nhãi con nhà này, sinh ra đã khắc chết cha mẹ. Cái thằng tạp chủng có mẹ sinh mà không có cha dạy dỗ. Để tao đánh cho mày biết. Tôi bị một tát khiến khóe miệng chảy máu, nhưng chỉ lườm cha của nhị hổ, không khóc cũng không bỏ chạy. May mà trụ tử nhanh trí, phản ứng rất nhanh, cậu ta chạy ngay về báo cho mẹ. Mẹ trụ tử đang sát bắp ngô trong sân, nghe thế liền bảo trụ tử ra đồng gọi ông nội tôi. Còn bà thì chạy nhanh về phía tôi, đến nơi nhìn thấy tôi đã bị cha nhị hổ đánh cho mặt mũi sưng tím, lưng và cánh tay non nớt đầy vết thương. Mẹ trụ tử đẩy mạnh cha nhị hổ ra. Nhị hổ, có gì thì nói đi Hoàng, đừng chút giận lên trẻ con. Chị ba, không phải tôi không nể mặt chị, thằng nhóc này đánh con tôi, vừa nói vừa đá tôi thêm mấy cú. Lúc này một số đàn ông trong làng làm đồng thấy cha nhị hổ đánh tôi cũng bắt đầu chỉ trích ông. Cha nhị hổ thấy dư luận bất lợi cho mình, ông cũng từ bỏ ý định đánh tiếp, chỉ yêu cầu tôi xin lỗi ông ấy. Lúc này tôi đã bị đánh đến nỗi đứng không nổi, nhưng tôi vẫn cắn răng nói không. Nghe thế cha nhị hổ kéo tôi lên, ép tôi quỳ xuống và lại ông ấy 3 cái. Dừng lại. Ngay lúc đó, ông nội nghe tin liền trở về. Ông tiến lên, quát lớn một tiếng. Cha nhị hổ bị khí thế của ông nội dọa cho hoảng sợ, vội buông tôi ra. Mặt mày nhợt nhạt, lùi lại 2 bước. Ông nội bước nhanh đến trước mặt tôi, nhìn cha nhị hổ với ánh mắt đầy ẩn ý rồi dẫn tôi về nhà. Về đến nhà, tôi hỏi ông nội về việc cha nhị hổ đánh tôi. Sao ông ấy không dám nói gì? Ông nội cẩn thận bôi thuốc cho tôi mà không hề ngước lên. Hà tất phải để tâm đến kẻ đã chết? Tôi thấy khó hiểu, cha nhị hổ vẫn sống sờ sờ, sao ông nội lại nói ông ấy là người chết? Nhưng tôi không dám hỏi thêm. Sau sự việc đó, tôi phải nằm nhà một thời gian, chỉ có thể ở nhà dưỡng thương. Còn ông nội ngày nào cũng bắt tôi học thuộc mấy cuốn sách khó hiểu. Đến một ngày khi trụ tử đến thăm tôi, cậu ấy nói rằng cha nhị hổ hôm qua ngã xuống mương chết rồi, mà trên người không có vết thương nào, miệng vẫn nở nụ cười. Nghe xong lời của trụ tử, tôi rợn cả người. Tôi nhớ lại lời ông nội nói với tôi tối đó. Sau khi biết tin cha nhị hổ đã chết, tôi không còn tâm trí học thuộc nữa, chỉ đợi ông nội về nhà. Đến khi trời tối, ông về, một tay xách cuốc, một tay cầm quả dưa ngọt mà tôi thích. Vừa về đến nhà tôi chạy ngay đến trước mặt ông, nói với ông tin cha nhị hổ đã chết, nhưng ông dường như không nghe thấy. Ông cầm cây thước, ôm quả dưa vào trong phòng, vào đây học thuộc đi. Tôi bước vào phòng với lòng đầy lo âu. Ông ngồi trên ghế, nhìn tôi nghiêm nghị, cái chết của cha nhị hổ không phải là tai nạn, trong 7 ngày tới cả nhà họ khó mà sống sót. Nghe xong lời của ông nội đầu óc tôi trống rỗng. Ông bảo tôi đọc thuộc lòng nhưng tôi ấp úng mãi không đọc được. Nhưng lần này ông không dùng thước đánh tay tôi mà lại cắt quả dưa ngọt cho tôi ăn. Tôi vừa ăn quả dưa mát lạnh vừa đứng bên cạnh với gương mặt dầu dĩ, nhưng trong lòng tôi lại không vui. Ông nội dường như đã nhận ra suy nghĩ của tôi. Ông thở dài, xoa đầu tôi, cả nhà nhị hổ đã lên sổ sinh tử của Diêm Vương, nếu con muốn cứu họ thì tức là chủ động chịu nghiệp quả, con sẽ phải trả một cái giá không nhỏ. Nghe xong lời ông nội, tôi chìm vào suy nghĩ, nếu có thể tôi chắc chắn không muốn cả nhà nhị hổ chết hết, nhưng để tôi phải trả giá, có thể đe dọa tính mạng của tôi và ông nội. Tôi lập tức đưa ra quyết định, con không muốn. Ông nội, chúng ta đừng cứu họ. Nghe vậy, ông nội xoa đầu tôi, con ngoan, chúng ta phải cứu họ, vì chúng ta là người tu đạo. Nói rồi, ông quay lưng rời khỏi phòng. Đến gần cửa, ông dừng lại. Hôm nay ông phải đi xa, con phải ở nhà, đừng đi đâu hết. Cha của nhị hổ lúc sống có lòng dạ hẹp hòi, sau khi chết, trong lòng đầy oán hận. Đêm mai là đêm đầu tuần hắn sẽ quay về làm loạn, hại người. Quanh nhà mình có trận pháp ngũ lôi của ông hắn không dám vượt qua.
nhưng người nhà hắn thì khác, nếu không có ai ra tay giúp đêm đầu tuần đó chắc chắn sẽ gặp tai ương. Nếu con muốn cứu cả nhà Nhị Hổ, đêm mai con phải đến canh xác. Nghe lời ông nội nói, mặt tôi trắng bệch vì sợ. Ông ơi, con không đi đâu, con sợ lắm. Ông nội nhìn tôi, cười nhẹ. Trên đời này chỉ có tiểu quỷ sợ Diêm Vương, làm gì có chuyện Diêm Vương sợ tiểu quỷ. Dù nói thế nhưng đối mặt với nỗi sợ hãi trước điều chưa biết, là một đứa trẻ, tôi làm sao không sợ cho được. Con nhớ kỹ, nếu qua đêm nay quá giờ tí nhà Nhị Hổ vẫn chưa có ai đến nhờ thì chứng tỏ cả nhà họ đã hết số. Nếu có ai đến nhờ ông giúp thì nói với họ rằng đêm mai con sẽ thay mặt ông, nhưng phải khiêng con vào. Cuối cùng, ông ghé sát vào tai tôi nói với tôi 8 chữ và dặn tôi phải ghi nhớ. Ông nội vừa đi khỏi thì cửa nhà tôi đã bị gõ. Trong lòng dù sợ nhưng tôi vẫn ra mở cửa. Cửa vừa mở ra thì một bóng người gấp gáp xông vào. Ông Bành đâu rồi? Ông Bành, cứu tôi với. Người này tôi biết, là Tam Cao, là anh em ruột của cha Nhị Hổ, chỉ hơn 20 tuổi, là một thanh niên cứng đầu. Tôi không trả lời câu hỏi của anh ta, mặc kệ anh ta tìm kiếm trong nhà. Tôi tự chạy ra một góc chơi, anh tìm trong phòng khách, phòng ngủ, rồi tìm cả bếp và hành lang, thậm chí nhà vệ sinh cũng không bỏ qua. Này, nhóc, ông nội con đâu? Ông con đi đâu rồi? Ta có việc gấp cần gặp ông con. Ông nói ông có việc quan trọng phải đi, sáng nay đã đi rồi. Nghe xong, Tam Cao lo lắng ra mặt, anh nắm chặt vai tôi, hỏi lớn ông nội đi đâu. Tay anh như cái kìm sắt khiến tôi đau nhói. Tôi la lên, nghe tiếng tôi hét, Tam Cao mới buông tay. Anh ta bồn chồn như kiến trên chảo nóng, xoa tay, đi tới đi lui trong sân. Đừng lo, dù ông tôi không có nhà, nhưng trước khi đi ông có dặn lại. Mắt Tam Cao sáng lên, như nắm được cọng rơm cứu mạng. Dặn lại gì cơ, sao mày không nói sớm? Tôi đem cái ghế từ phòng khách ra. Bình tĩnh đã, anh nói xem, anh đến tìm ông nội tôi có việc gì? Tam Cao thở dài, ngồi phịch xuống ghế rồi kể lại những chuyện kỳ lạ xảy ra trong nhà anh trai anh ấy mấy ngày qua. Hóa ra, hôm sau khi cha Nhị Hổ đánh tôi, ông ấy đã thấy tay bị nhức mỏi, cuối cùng đau đến mức không chịu nổi phải đến trạm y tế. Bác sĩ kê cho ông ấy ít thuốc giảm đau, còn dặn dò rằng mấy hôm nay không nên làm gì nặng. Nếu có điều kiện thì đi bệnh viện thành phố để kiểm tra. Nhưng lúc đó là mùa bận làm đồng, ông ấy uống vài viên thuốc giảm đau, rồi uống thêm chút rượu trắng, rồi lại tiếp tục ra đồng làm việc. Đến khi mặt trời vừa lặn, cha Nhị Hổ đột nhiên ném liềm xuống đất, ngồi bệt xuống đất, khóc lóc như điên, vừa khóc vừa la rằng Diêm Vương đến đòi mạng ông ấy. Nói xong thì chạy về nhà như điên, cưỡi xe đạp, mất tích luôn. Cả nhà Nhị Hổ tìm ông ấy suốt đêm, cuối cùng tìm thấy thi thể ông ấy trong rãnh bùn ở đường làng phía đông. Lúc mới đưa xác ông ấy về phòng khách, con chó già trong nhà bỗng trở nên bồn chồn, bất an, nó sủa điên cuồng về góc sân không có ai, nhưng không lâu sau con chó lại như nhìn thấy chủ nhân, nó bắt đầu vẫy đuôi mừng rỡ, rồi chưa đầy 2 phút sau con chó già nuôi nhiều năm trong nhà bỗng nhiên ngã gục xuống đất không dấu hiệu gì báo trước. Cả nhà Nhị Hổ lúc này đã cảm thấy có điều gì đó không ổn. Điều kinh hãi hơn là tối đó thi thể cha Nhị Hổ đã biến mất. Khi tìm thấy lại ông đang nằm trong đống cỏ khô, trên mặt đầy lông, miệng vẫn còn dính máu tươi. Mọi người đều sững sờ, không ai dám động vào. Cuối cùng, chỉ có Tam Cao can đảm cõng anh trai về nhà. Sau đó, ông nội của Nhị Hổ đề phòng thi thể con trai lại biến mất nên đã cho mấy người đàn ông trong nhà thay phiên nhau canh xác. Nhưng chẳng ai dám ở lại một mình trong phòng tang. Họ bàn nhau chơi mạt trược, thức đêm không ngủ, cùng nhau trông xác. Nhưng vì ban ngày làm việc, đêm đến lại chơi mạt trược, chỉ 3-4 ngày là có người không chịu nổi mà bỏ cuộc. Thấy vài đêm không có chuyện gì xảy ra, Tam Cao đề nghị anh em giúp mình làm hết việc ngoài đồng, còn anh sẽ một mình trông xác. Nhưng mọi thứ không diễn ra như anh ấy nghĩ. Nhà Nhị Hổ vốn yên ắng mấy ngày qua, nhưng đêm qua lại xảy ra chuyện. Sau khi trời tối, Tam Cao nghe tiếng kêu lạ lùng vang lên trong phòng. Anh tưởng đó là tiếng chuột cắn nhau nên không để ý. Nhưng sau đó tiếng động ngày càng lớn khiến anh không thể ngủ được. Anh lắng tai nghe kỹ để xác định hướng phát ra của âm thanh thì phát hiện nó phát ra từ trong quan tài của anh trai. Tam Cao giật mình ngồi bật dậy, cơn buồn ngủ gần như tan biến. Trên sàn nhà là một miếng thịt sống đẫm máu và lông bị ném xuống đất một cách hờ hững. Trên đó còn có dấu vết bị cắn xé. Tam Cao cảm thấy rợn cả da đầu. Anh thấy lạnh buốt sau lưng, lưng anh đã ướt đẫm mồ hôi lạnh từ lúc nào. Đột nhiên, một âm thanh kỳ lạ vang lên từ trong quan tài, nghe như tiếng dã thú đang nhai sọ người. Anh giật bắn cả người. Ngay lúc đó anh chỉ muốn chạy trốn, nhưng lại sợ làm kinh động đến thứ trong quan tài khiến nó đuổi theo lấy mạng anh. Tam Cao, giọng nói phát ra từ trong quan tài, là tiếng của anh trai đã chết của Tam Cao, cha của Nhị Hổ. Nghe thấy tiếng anh trai vang lên sau lưng, tim Tam Cao như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Anh không dám quay đầu lại, càng không dám trả lời. Tam, em kiếm được nhiều tiền quá rồi nhỉ? Anh gọi em mà không trả lời à? Giọng nói lạnh lẽo của cha Nhị Hổ vang lên sau lưng Tam Cao, nghe có chút trách móc. Tam Cao sợ đến mức chân tay run rẩy. Không phải đâu, anh à, anh còn điều gì chưa dứt lòng thì cứ nói đi. Em từ nhỏ đã luôn nghe lời anh. Bỗng từ phía sau vang lên tiếng xé toạc, như có gì đó bị xé làm đôi. Tam Cao run lẩy bẩy, cảm giác răng va vào nhau. Một cái chân chó đầy máu được đưa đến trước mặt anh. Anh run run cầm lấy cái chân chó, rồi nghe thấy tiếng nhai xương răng rắc ngay sau lưng. Tam Cao không chịu nổi nữa, bắt đầu nôn thốc nôn tháo, thậm chí nôn ra cả bữa ăn từ đêm qua. Không khí tràn ngập mùi thức ăn lên men.
Tam, anh rất ghét ai lãng phí thức ăn, nếu em không ăn đồ anh cho thì anh sẽ ăn em vậy. Tam Cao cố gắng giãy giụa, nhưng càng lúc càng cảm thấy ngạt thở. Trong lúc hoảng loạn, anh vớ lấy cái chân chó đang nhai dở rồi đập thẳng vào đầu anh trai mình. Đến khi Tam Cao tỉnh lại, anh phát hiện mình đang nằm trong quan tài của anh trai. Anh vội vàng bỏ chạy khỏi nhà, trong khi vẫn chưa hoàn hồn, anh đột nhiên nhớ lại lời đồn trong làng mấy ngày trước, nói rằng ông tôi đã cứu ông hai của Xuyên Tử khi ông ấy gặp ma vào lúc nửa đêm. Tam Cao bám lấy tin đồn ấy như bám vào cọng rơm cứu mạng rồi đến nhà tôi cầu cứu ông nội tôi. Này, thằng nhóc con, tao kể xong rồi, rốt cuộc thì ông nội mày đã dặn gì? Nếu mày dám đùa tao thì... Nhìn bộ dạng Tam Cao, tôi không khỏi thầm nghĩ, quả thật không phải người một nhà thì không vào chung một cửa. Trước khi đi, ông tôi có dặn rằng, nếu gia đình anh muốn sống thì phải chuẩn bị một cái ghế quan lớn, đưa tôi đến nhà anh trước giờ tí tối nay. Nói nhảm, ghế quan 4 người khiêng là để rước thần, mày chỉ là thằng nhóc chưa đến 10 tuổi, có tài cán gì mà hưởng nghi lễ của thần. Tôi lùi lại một bước, cúi người làm một cử chỉ mời lịch sự, nếu anh không muốn thì xin mời anh ra khỏi nhà tôi. Bỗng nhiên anh ta như nghĩ ra điều gì, ánh mắt trở nên gian xảo nhìn tôi. Tao chỉ cần trói mày lại, tao không tin ông mày không lo cho mày. Nhìn Tam Cao cười điên cuồng, tôi cảm nhận được sự sợ hãi trong lòng anh ta. May mà ông tôi đã tính trước, tôi khuyên anh tốt nhất nên thả tôi xuống, nghĩ xem anh trai anh đã chết như thế nào. Trước khi đi, ông tôi có dặn tôi 8 chữ cho anh: tiền xe chi giám, hậu sa chi sư. Nghe tôi nói xong, sắc mặt Tam Cao tối sầm lại, anh ta bỗng trợn mắt kinh hãi, vừa xin lỗi tôi vừa nói sẽ ngay lập tức chuẩn bị ghế quan. Nhưng chỉ sau vài phút anh ta vừa rời đi, tiếng gõ cửa lại vang lên. Tôi băn khoăn, vội vàng ra mở cửa. Khi cửa mở ra, bên ngoài không có một ai, xung quanh yên tĩnh đến đáng sợ. Tôi cảm thấy có điều gì không ổn, vội vàng đẩy cửa để đóng lại. Bỗng một cơn gió lạnh thổi mạnh vào khiến tôi ngã nhào xuống đất. Lúc này, một giọng nói lạnh lẽo vang lên sau lưng: oan có đầu, nợ có chủ, oan có đầu, nợ có chủ. Tôi lập tức đưa tay vào áo, chạm vào lá bùa ngũ lôi ông nội đưa cho, chuẩn bị cho một cuộc chống cự cuối cùng. Đúng lúc căng thẳng tột độ thì lại có tiếng gõ cửa vang lên. Vừa nghe có người đến, mặt cha Nhị Hổ lộ vẻ không cam lòng và oán hận. Ông ta trừng mắt nhìn tôi một cái rồi hóa thành cơn gió lạnh mà biến mất. Tam Cao vào sân nhưng không thấy tôi đâu, anh ta lo lắng gọi tên tôi khắp nơi. Nghe thấy tiếng Tam Cao, tôi vội hét lên: tôi ở dưới gầm giường, cứu tôi ra với. Cuối cùng, nhờ sự giúp đỡ của Tam Cao và vài người dân tôi mới chui được ra khỏi gầm giường. Nhìn căn phòng bị đập phá tan hoang, tôi không hiểu nổi cha của Nhị Hổ làm sao vượt qua trận pháp ngũ lôi của ông tôi. Chưa kịp nghĩ thêm, Tam Cao liền bế tôi đặt lên ghế. Thời gian không còn nhiều, đành tin thằng nhóc này vậy. Mọi người, đi thôi. Trên ghế quan, tôi chao đảo, suýt ngã xuống nhiều lần. May là nhà Nhị Hổ không xa lắm. Tam Cao mạnh bạo đá cửa, mọi người khiêng tôi vào phòng chính, nhẹ nhàng đặt tôi xuống đất. Lúc này, Tam Cao lấy ra một điếu thuốc, nhẹ nhàng nhả một vòng khói rồi hỏi tôi liệu có phải hồn ma của anh trai anh ta đã trở lại. Tôi gật đầu, cả hai đều vừa trải qua một kiếp nạn, xem như đồng cảnh ngộ. Thêm vào đó, việc trông coi quan tài khiến chúng tôi chẳng dám ngủ. Cứ thế chuyện trò suốt đêm, kỳ lạ thay, cho đến sáng hồn ma của cha Nhị Hổ cũng không xuất hiện nữa. Cuối cùng, Tam Cao cũng không trụ nổi nữa. Tam Cao gục xuống bàn bên cạnh, ngủ say như chết. Tôi cũng bắt đầu cảm thấy buồn ngủ, vừa ngáp một cái, vô tình liếc thấy thanh kiếm gỗ đào mà tôi đã cho Tam Cao mượn. Chẳng lẽ thanh kiếm này là mắt trận, chỉ cần rời khỏi sân nhà tôi pháp trận sẽ mất hiệu lực. Tôi nhìn chằm chằm vào thanh kiếm gỗ, cảm thấy như có gì đó đang gọi mình. Chẳng mấy chốc, ông nội Nhị Hổ dẫn cả nhà vào linh đường. Ánh mắt họ đầy kinh hoàng lẫn oán hận. Mẹ của Nhị Hổ mắt đỏ hoe, lao đến chỗ tôi như điên. Tay bà ta giơ dài ra như muốn xé tôi thành từng mảnh. Tam Cao bật dậy đứng chắn trước mặt tôi. Anh kể lại tất cả những gì mình đã trải qua và những chuyện đã xảy ra sau đó cho gia đình nghe. Ông Nhị Hổ nghe xong, mặt nhăn nhó, nhớ lại những sự việc kỳ lạ xảy ra gần đây, cuối cùng quyết định tin lời Tam Cao. Trên đường về, Tam Cao nói với tôi, ông nội của Nhị Hổ biết rằng chuyện nhà họ không bình thường, có thể sẽ gây ra mất mạng. Ông nội Nhị Hổ nói nếu ông tôi ở đây, với tài nghệ của ông, có lẽ mọi chuyện sẽ yên ổn. Nhưng tôi chỉ là một đứa trẻ, không đáng để đánh đổi mạng sống của tôi. Nếu số phận nhà họ đã định đoạt, họ sẵn sàng chấp nhận. Chỉ hy vọng tôi đừng oán hận cha của Nhị Hổ nữa. Nói xong, ông ta bật khóc, quay đi, lặng lẽ lau nước mắt. Nghe ông ta nói vậy, tôi càng quyết tâm đi canh linh cho Nhị Hổ tối nay. Dù có nguy hiểm đến mấy, về đến nhà, tôi làm theo lời ông dặn, ra bờ sông hái lá dâu, rồi treo lại thanh kiếm gỗ vào chỗ cũ. Trong lòng mới thấy an tâm đôi chút. Trời dần tối, mây đen phủ kín bầu trời, che lấp cả trăng. Bóng cây trước cổng chìm vào sự im lặng đáng sợ, trông vô cùng tiều tụy và yếu ớt. Đêm nay là đêm thứ 7 của cha Nhị Hổ, oán khí của ông ta mạnh nhất, nếu không xử lý thỏa đáng, ắt sẽ có người mất mạng. Tôi mang theo hộp gỗ của ông, ngồi ngay ngắn trong sân, chuẩn bị sẵn sàng đối phó với mọi nguy cơ. Lúc này, chủ mang theo vài quả đào bước vào. Hôm qua nghe cậu nói tối nay sẽ đi canh linh nhà Nhị Hổ, có thật không đấy? Tôi một tiếng rồi cất thanh kiếm đồng xu vào hộp. Sau đó tiến bước về nhà Nhị Hổ. Chủ kéo tay tôi lại, muốn khuyên tôi đừng đi, nhưng thấy tôi kiên quyết, bất lực thở dài, rồi chạy theo tôi. Tôi và chủ đến nhà Nhị Hổ, cánh cửa nhanh chóng được mở ra. Tam Cao bước ra từ trong sân,
khuôn mặt anh u ám, vẫy tay xua tôi đi. Cậu nhóc đến đây làm gì? Mau về đi, cha tôi không muốn liên lụy người khác. Chúng tôi chưa kịp quay lại thì từ trong sân vang lên tiếng hét của một người phụ nữ. Trụ lập tức kéo tay tôi, nhanh chóng tiến vào trong nhà Nhị Hổ. Trong lòng tôi có chút nghi hoặc, thằng nhóc này bình thường sợ ma quỷ lắm mà, sao giờ lại kỳ lạ vậy? Chưa kịp nghĩ nhiều, vừa bước vào nhà, tôi đã thấy thi thể cha Nhị Hổ ngồi thẳng dậy. Mắt trợn trừng, thấy tôi và Trụ vào đến phòng khách, mẹ của Nhị Hổ thu mình trong góc, chỉ tay về phía tôi mà nói, người đã khuất không nhắm mắt nổi, để ông ấy ra đi đi, để ông ấy ra đi đi. Ông nội Nhị Hổ nhìn thi thể con trai ngồi dậy, khuôn mặt căng thẳng, miệng ngậm điếu thuốc lào. Cậu nhóc vẫn đến đây, sao cứ muốn nhúng tay vào vũng nước đục này? Tôi bước lên một bước, nói với ông ấy, ông nội đã dặn tôi cách để giải quyết chuyện này. Nhìn tôi chân thành, cụ già cuối cùng cũng gật đầu, thở dài một tiếng, nói rằng sẽ làm theo mọi sự sắp xếp của tôi. Tôi bảo Tam Cao chuẩn bị một bình rượu trắng và vài cái ly, sau đó yêu cầu toàn bộ thân nhân của người quá cố rời khỏi linh đường. Chỉ còn lại tôi và Trụ. Trụ nhìn thi thể cha Nhị Hổ, đưa tay định chạm vào, nhưng tôi vội vàng ngăn lại. Trụ quay đầu, cười bối rối. Không hiểu sao tôi thấy nụ cười của cậu ấy có vẻ cứng nhắc. Nhìn thi thể cha Nhị Hổ ngồi thẳng đơ, tôi làm theo cách ông nội đã dạy để hóa giải oán khí của người chết. Tôi cầm bình rượu trắng rót 3 ly, sau đó lần lượt đổ từng ly xuống đất, vừa đổ vừa đọc chú bình an của đạo giáo. Lạ thay, rượu không thấm xuống đất mà lại tụ thành một vũng nhỏ. Thấy rượu không thấm xuống đất tôi kinh ngạc vô cùng, xem ra cha Nhị Hổ quyết tâm tối nay mang tôi đi. Tôi cố sức đẩy thi thể đó vài lần nhưng ông ấy không chịu nằm xuống, mắt nhìn chằm chằm vào tôi khiến tôi cảm thấy lạnh sống lưng. Bỗng nhiên tôi giận bừng lên. Lúc sống đánh tôi, chết rồi còn muốn giết tôi, đây chẳng phải là bắt nạt người hiền sao? Nghĩ vậy, tôi tát một cái vào mặt xác chết. Cút đi ông già, ngồi yên cho tôi. Thấy xác đó ngã xuống thẳng tắp, Trụ nhìn tôi sững sờ. Ôi trời ơi, ra ngoài. Tôi thở dài và ngồi xuống. Bây giờ đã qua cửa ải đầu tiên, còn lại thì phải tùy cơ ứng biến. Bốn bề linh đường yên tĩnh lạ thường, chỉ còn tiếng ngáy khe khẽ của Trụ thỉnh thoảng vọng lại. Cơn buồn ngủ của tôi cũng dần tăng lên, khi tôi cũng bắt đầu mơ màng ngủ gật. Bên ngoài cửa sổ đột nhiên có tiếng động, một cơn gió lạ thổi qua làm cánh cửa linh đường bật mở, ngọn nến trong phòng chợt tối sầm. Một bóng người mờ nhạt xuất hiện lặng lẽ, mắt ông ta trợn trừng, trong con người như đang cháy lên sự căm phẫn và không cam lòng. Tôi trừng mắt nhìn chằm chằm vào bóng đen đó, tay nắm chặt lá bùa ngũ lôi của ông nội. Cơ thể ông ta lúc ẩn lúc hiện, mỗi bước đi phát ra tiếng răng rắc của xương cốt. Thằng danh trả mạng cho ta. Ông ta đi đi lại bên ngoài cửa sổ, thỉnh thoảng còn đập tay vào cửa sổ. Trụ sợ hãi trốn sau lưng tôi, cả người run rẩy. Dù sợ hãi nhưng tôi vẫn bình tĩnh hơn Trụ. Tôi bảo cậu ấy bịt tai, đừng nhìn ra ngoài cửa sổ, đó chỉ là ảo ảnh. Nói xong, tôi bước nhanh đến bàn trong linh đường, rót 2 chén rượu trắng, đưa một chén cho Trụ, còn lại tôi uống cạn một hơi. Cứ như vậy khoảng chừng 1 giờ, tiếng động bên ngoài ngày càng nhỏ dần, bóng ma cũng dần dần biến mất. Nhưng chưa yên được bao lâu, trong quan tài của cha của Nhị Hổ lại vang lên tiếng lạ. Tôi và Trụ nhìn nhau, trong mắt cả hai đều hiện lên sự hoảng sợ. Tôi nhanh chóng nằm lên nắp quan tài đè lại và bảo Trụ trèo lên đè thêm, nhưng chưa kịp leo lên nắp quan tài bỗng bật tung lên, xác của cha của Nhị Hổ đứng thẳng dậy. Tôi vội rút lá dâu trong ngực ra nhét vào miệng Trụ và ngậm một lá. Phía sau tôi, xác của cha của Nhị Hổ, mắt ông ta láo lên nhìn quanh nhưng không nhìn thấy chúng tôi. Tôi và Trụ ép sát vào cạnh quan tài, không dám phát ra tiếng động. Tim tôi đập thình thịch như sắp vỡ tung, mồ hôi lạnh chảy dài trên trán của Trụ rơi xuống mặt đất lạnh lẽo. Lập tức bị bóng tối nuốt chửng. Tôi lăn một vòng xuống dưới đáy quan tài, sau đó ra hiệu cho Trụ bảo cậu ta nhanh vào đây. Thời gian cứ thế trôi qua từng giây từng phút. Cha của Nhị Hổ càng lúc càng trở nên bực bội, đập phá bàn ghế trong linh đường thành từng mảnh. Đột nhiên một con chuột hoảng sợ chạy ra từ khe tường nhưng bị cha của Nhị Hổ quay đầu cắn một cái. Ông ta cắn con chuột chết, khóe miệng nở một nụ cười quái dị, máu và nội tạng rơi đầy đất, một mùi tanh bốc lên. Trụ không chịu nổi nữa, bắt đầu nôn thốc tháo. Gần như ngay lập tức, cha của Nhị Hổ phát hiện ra chúng tôi, ánh mắt đầy phấn khích, cổ họng phát ra tiếng cười khò khè. Tôi dùng chân đạp mạnh vào cổ tay ông ta, dồn hết sức vào cú đá, phát ra một tiếng va chạm nặng nề. Thân hình to lớn của ông ta chao đảo sắp ngã xuống đất. Thấy chiêu này có hiệu quả, tôi tiếp tục đá liên tục. Cuối cùng xác của cha của Nhị Hổ bị tôi đá ngã, rơi xuống đất với tiếng ầm vang. Tôi nhân cơ hội lăn ra ngoài, như con thỏ thoát khỏi bẫy, nhảy đến góc linh đường. Tôi nắm chặt hộp pháp khí mang từ nhà. Thế nhưng ngay lúc này, tôi phát hiện ra Trụ bị tay của cha Nhị Hổ giữ chặt. Chỉ cần một sơ hở là cậu ấy sẽ mất mạng. Tôi không do dự nữa, lấy pháp khí của ông nội chém lên người cha Nhị Hổ. Nhưng không có đạo pháp, pháp khí chẳng có tác dụng gì. Cha Nhị Hổ đã kéo Trụ đến gần miệng, ông ta há to miệng, để lộ hàm răng nhọn hoắt trực cắn vào cổ họng của Trụ. Nhìn thấy cậu ấy sắp mất mạng, tôi không thể chần chừ nữa, nhanh chóng rút quân bài cuối cùng của mình. Khi cha Nhị Hổ chạm vào phù ngũ lôi thì dần tan biến, cuối cùng ngã xuống đất hóa thành một hình nhân giấy. Ngay lúc này, Trụ bỗng cười điên cuồng, không khí xung quanh như đông cứng lại. Không ổn, trúng kế rồi. Tim tôi thắt lại, một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng. Trụ từ từ giơ tay lên, liếm vết máu dính trên tay bước nhanh đến trước mặt tôi, nhanh như một bóng ma. Tôi kinh hoàng,
cảm thấy cái lạnh thấu đến cổ họng, máu chảy ra từ vết thương của tôi, máu thấm ướt cả vạt áo tôi. Khuôn mặt trụ càng hiện rõ nụ cười dữ tợn, cậu ta nắm chặt tay lại, muốn đâm xuyên vào ngực tôi và bóp nát trái tim tôi. Ngay tại giây phút sinh tử ấy, ngực tôi dường như bị một sức mạnh không thể diễn tả xé toạc. Một luồng linh lực ấm áp và mạnh mẽ tuôn trào. Sự việc bất ngờ này khiến trụ bất ngờ thả lỏng tay lùi lại trong trao đảo. Sau đó dấu ấn rồng hóa thành hình người kia còn nhanh hơn. Thân hình thoáng cái xuất hiện trước mặt trụ như bóng ma. Lúc này cha Nhị Hổ không còn hống hách như trước, mà quỳ sụp xuống, dập đầu như giã tỏi, cực kỳ nhục nhã. Người bí ẩn không hề để ý đến lời van xin của cha Nhị Hổ. Hắn xé toạc hồn phách của cha Nhị Hổ nhét vào miệng. Đôi mắt xanh ấy trong bóng tối của linh đường lấp lánh ánh sáng kỳ lạ. Hắn không quan tâm đến trụ ngất xỉu dưới đất mà bước thẳng về phía tôi. Ngươi là đứa trẻ chết yểu đúng không? Ông nội ngươi, lão già đó năm xưa đã liều mạng cả gia đình để cứu ngươi. Nhưng nếu ông ta biết hôm nay ta đoạt hồn ngươi, không biết vẻ mặt ông sẽ ra sao nhỉ? Nhìn hắn từng bước đến gần, tôi cảm nhận được áp lực khủng khiếp và nỗi sợ hãi trước cái chết. Người đàn ông đặt tay phải ra sau, tay trái tạo thành kiếm chỉ, chạm vào giữa trán tôi, khí đen xanh cuồn cuộn quanh người hắn tràn vào cơ thể tôi không ngừng. Một nỗi đau không thể tả xiết xé nát từng thớ thịt của tôi, như hàng ngàn lưỡi dao xuyên qua cơ thể cắt nát ngũ tạng của tôi. Ngay lúc này một thanh kiếm gỗ đen phát sáng vàng rực bay vào linh đường, đâm thẳng vào giữa trán kẻ bí ẩn. Hừ, lão già đến muộn rồi, cháu trai yêu quý của ông đã chết rồi. Ngạo Nhuận, 8 năm trước ta có thể giết ngươi, hôm nay dù bị thương chưa lành ta vẫn có thể khiến ngươi hồn phi phách tán. Kẻ tên là Ngạo Nhuận nghe thế không sợ hãi, trái lại ánh mắt đầy sự điên cuồng. Lão đạo sĩ, đứa trẻ này không thể sống được nữa, ha ha ha. Ông nội nghe thế thì mắt rực lửa giận nhưng vẫn giữ bình tĩnh. Vung tay mạnh, thanh kiếm gỗ đào đen như bị một bàn tay vô hình kéo ngay lập tức đổi hướng, bay thẳng về phía mặt Ngạo Nhuận. Mặt Ngạo Nhuận tái mét sợ hãi, thân hình lùi lại nhanh chóng, vung tay cố ngăn chặn đòn chí mạng này bằng sát khí đen xanh đặc quánh. Tuy nhiên, ông nội lúc này như hóa thành nộ hỏa kim cang. Mỗi nhát kiếm đều chứa đựng chính khí của trời đất, thế không thể ngăn cản. Ngạo Nhuận thấy không còn đường thoát, đập mạnh 3 cái vào ngực, phun ra một ngụm máu đen. Dường như đang thi triển một loại bí thuật, bất chợt, hắn hóa thành 9 luồng khí đen nhanh chóng chui vào cơ thể tôi. Ông tôi lao tới chỗ tôi, phát hiện tôi đã ngừng thở, ông trầm mặc một lúc rồi cười chua chát, sau đó, ông thi triển một bí pháp, đôi mắt ông bỗng nhiên phát ra ánh kim rực rỡ, bên cạnh ông lờ mờ hiện lên 2 luồng khí âm dương cuộn chảy. Trong khoảnh khắc, tôi cảm thấy ý thức mình bị ép thành một quả cầu nhỏ bị hút vào lòng bàn tay ông. Ông vung tay đánh thái cực, sau một vòng, ông vỗ một chưởng vào đỉnh đầu tôi, đưa hồn tôi trở lại thân thể, một luồng khí lạnh thấu xương lan khắp người tôi nhắm mắt, toàn thân run rẩy thở ra luồng hơi trắng, khuôn mặt ông nội vốn tràn đầy sức sống bắt đầu khô héo như củi mục, cuối cùng, ông chỉ còn da bọc xương. Không biết bao lâu trôi qua tôi dần tỉnh lại, nhưng dù trời vào giữa mùa hạ nóng bức tôi vẫn rét run cả người. Lúc này, ông yếu ớt nằm bên đầu giường của tôi. "Con nào, ông phải đi rồi, phải đi gặp cha mẹ con đây." Khoảnh khắc ấy, tôi như bị sét đánh ngang tai, nước mắt tôi không kiềm được tuôn rơi. Ông cố gắng rót cho tôi một ly nước. Người ta sống trên đời ai mà chẳng phải chết, chỉ là chặng đường sắp tới ông không thể đi cùng con nữa rồi. Nói xong, ông như dồn hết sức lực đặt chiếc hộp pháp khí mà ông trân quý bên đầu giường tôi. Ngày con sinh ra, con đã chết. Ông trong lòng không cam chịu, liền lén dùng đạo thuật xuất dương thần xuống địa phủ, kiểm tra sổ sinh tử, phát hiện mệnh số con bị ác quỷ cướp đoạt, vận mệnh cũng bị người khác chặn mất. Kẻ chặn vận mệnh của con chính là tên Ngạo Nhuận đó. Sau đó, ta đích thân cầm kiếm đến báo thù, tự tay chặt đầu hắn, nhưng vẫn còn một ác quỷ đã cướp mệnh số của con. Hắn quá mạnh mẽ, ngay cả khi ta ở thời kỳ đỉnh cao cũng chưa chắc đã địch lại hắn. Ta vốn định bảo vệ con an toàn trưởng thành, nhưng trời cao khó lường, cuối cùng con vẫn phải vướng vào nhân quả. Ông nội vừa nói, đôi mắt vốn u ám bỗng lóe lên. Ông nhìn ra một góc trống ngoài cửa và quát lớn, "Cút đi, nghe này, cháu ngoan, nhớ kỹ. Sau khi ông mất, con có 2 con đường. Một là đến núi Long Hổ bái sư Trương Huyền Tĩnh của Chính Nhất Đạo, đổi họ thành Trương, từ đó chuyên tâm tu đạo trở thành thiên sư hoàng bào của Long Hồ. Hai là đến Mao Sơn Thượng Thanh Tông tìm Thanh Hư chân nhân để học phép trừ tà bắt quỷ, hóa giải âm sát khí thành sức mạnh của mình, trở thành Diêm Vương sống ở nhân gian. Nhớ kỹ, con chỉ có 3 năm, nếu sau 3 năm không học thành công, con chắc chắn sẽ chết." Ông chưa kịp nói xong đầu ông gục xuống, hơi thở cũng tắt lịm. Ông đã qua đời để cứu tôi mà hao tận sinh lực. Tôi khóc suốt 3 ngày 3 đêm cho đến khi ngất lịm. Khi tỉnh lại lần nữa tôi đã chuẩn bị hành trang, quỳ trước mộ ông thề rằng tôi muốn trường thọ, tôi muốn điều tra xem ai đã cướp đoạt mệnh số của tôi trước khi tôi sinh ra. Tôi muốn trở thành Diêm Vương sống ở nhân gian, gặp thần giết thần, gặp quỷ trừ quỷ, diệt yêu trừ ma, luyện âm khí trừ tà. Sau vài tháng, không biết bao nhiêu đường vòng đã đi qua, cuối cùng tôi cũng đến chân núi Mao Sơn. Lúc này, tôi quần áo rách nát, người đầy dầu mỡ, đôi giày cũng thủng nhiều chỗ, vừa đến lưng chừng núi đã bị 2 đệ tử canh núi chặn lại. "Kẻ ăn mày ở đâu tới đây? Đây là thánh địa đạo giáo, kẻ lạ không được phép vào." Tôi đã đi đường khổ sở, nắng gió dãi dầu, đói thì xin ăn, mệt thì ngủ dưới gầm cầu, giờ cuối cùng cũng tìm được Mao Sơn, nghẹn ngào đến mức câm lặng không biết phải nói gì.
Sư huynh, ta thấy hắn giống như câm rồi, hỏi gì nữa, hôm nay là ngày sư công và lão thiên sư luận đạo tại Kim Lưu Động, không thể để xảy ra rắc rối, đuổi hắn xuống núi đi. Thôi thì vậy đi, này, thằng ăn mày nhỏ, cho cậu 2 đồng này, xuống núi đi. Tôi ngẩn người tại chỗ, ánh mắt tôi rơi vào 2 đồng tiền sáng lấp lánh đó, chúng dường như trở thành niềm an ủi và cũng là sự chế giễu duy nhất của tôi lúc này. Ánh nắng xuyên qua lớp mây thưa thớt loang lổ chiếu lên khuôn mặt đầy bụi bẩn của tôi, mồ hôi và bùn đất đan xen càng khiến tôi trông thảm hại. Tôi hít một hơi thật sâu, cố gắng để giọng mình không run rẩy. Tôi không cố ý quấy rầy thánh địa, thật ra là đến đây để tìm sư học đạo, mong 2 vị sư huynh rộng lượng. Thấy tôi không chịu xuống núi, một đạo đồng trong số đó nhịn không nổi, giơ tay lên định đánh tôi, nhưng tôi lập tức quỳ xuống. Trên đường đi tôi đã gặp nhiều kẻ ác, trong người không chút phúc đức nhưng kiêu ngạo ngang tàng. Mỗi khi như vậy tôi đều quỳ lạy, chúc họ giải quyết ân oán, đi vào luân hồi. Đột nhiên một lão đạo sĩ luộm thuộm không biết từ đâu xông ra, chỉ tay vào vị đệ tử Mao Sơn định đánh tôi mà la hét. Ông mặc một bộ đạo bào xám cũ nát, nồng nặc mùi rượu, tóc khô vàng, rối bời, được buộc thành búi bằng một cành cây. Giọng lão đạo sĩ thu hút cả đám đệ tử Mao Sơn. Điều kỳ lạ là khi họ đến không những không giận mà còn kính cẩn chào hỏi, gọi ông là sư bá. Lão đạo luộm thuộm thấy không còn ai dám cản đường, ông ấy bất ngờ kéo tay tôi, cười khẩy một tiếng, vừa cười vừa kéo tôi chạy về phía đỉnh núi như bay. Tôi đói ăn không đều bữa, sức lực sao mà đuổi kịp, chạy được vài bước tôi ngã lăn ra đất. Lão đạo sĩ luộm thuộm xoa mũi rồi nhấc bổng tôi lên vai, tiếp tục đi về phía đỉnh núi. Lão trông có vẻ còn già hơn ông nội tôi, vậy mà thể lực lại tốt hơn người trẻ nhiều. Chẳng mấy chốc đã đến trước cổng đại điện Mao Sơn. Lão già này bị trục xuất khỏi Mao Sơn rồi, đường tiếp theo ngươi tự đi đi. Nói xong, lão vẫy tay, chỉ trong vài hơi thở lão biến mất không còn bóng dáng. Nhìn đại điện uy nghi trước mắt, tôi thấy trong lòng đầy lo âu. Tôi còn chưa bước vào đại điện thì đệ tử Mao Sơn đã báo cho trưởng môn nhân. Chẳng mấy chốc mấy đạo sĩ trung niên ăn mặc như đạo sĩ bước ra. Một người mặc đạo bào xanh đầu đội mũ hoa sen nhìn tôi. Là ngươi muốn bái nhập Mao Sơn? Ai đưa ngươi tới đây? Tôi tên là Ngô Tà, gia đình tôi gặp đại nạn, ông nội tôi đã mất rồi. Tuy tôi còn sống nhưng đã mắc bệnh hàn. Trước khi mất, ông nội tôi đã bảo tôi lên núi học đạo, nói rằng chỉ có cách đó mới có thể sống sót. Xin các sư phụ thu nhận con. Nói xong, tôi thấy các đạo trưởng khẽ gật đầu. Một đạo trưởng gầy gò, tay cầm phất trần tiến lên. Ông nội cậu tên gì? Tôi vừa nói Ngô Trấn Sơn. Không khí xung quanh như đông lại. 8 vị đạo sĩ nhìn nhau. Lúc đó, vị đạo trưởng cao tuổi nhất tiến lên một bước phá vỡ sự im lặng xung quanh. Không ngờ cháu là cháu của Ngô chân nhân. Giọng ông ấy trầm mà mạnh mẽ, từng lời như những chiếc búa nặng gõ mạnh vào lòng mỗi người ở đó. Tôi hoang mang không hiểu, trong làng ai cũng gọi ông là ông cụ hay ông nội, nhưng tôi chưa bao giờ nghe ai gọi ông như vậy. Một vị đạo sĩ khác hừ lạnh một tiếng, lão già này cả đời cứng cỏi, chưa bao giờ cầu xin ai, sao trước lúc chết lại nhớ tới một đám vô danh như chúng ta. Vị đạo trưởng đứng giữa lắc phất trần, phúc sinh vô lượng tiên tôn, sư đệ không nên nói bậy. Năm đó, Kim Đỉnh luận đạo, pháp thuật của chúng ta vốn không thể sánh bằng ông ấy. Việc ông ấy không coi trọng chúng ta cũng là hợp lý. Đừng sinh lòng oán hận, làm rối loạn đạo tâm. Ta là trưởng giáo môn phái Mao Sơn, tiêu thủ nhất, đạo hiệu Thanh Hư chân nhân. Những người đây là các sư huynh, sư đệ của ta. Chúng ta đều quen biết ông nội của ngươi. Ngươi đã đến Mao Sơn, chúng ta tất nhiên không thể không quan tâm. Ngươi có thể tự chọn một người để bái sư, học pháp môn thượng thanh của Mao Sơn. Đạo trưởng Thanh Hư chưa kịp nói hết, vị đạo trưởng cầm kiếm đã bước lên trước. Ta thấy đứa trẻ này không bình thường, nếu không gặp phải vấn đề khó khăn thì ông Ngô đã không để cháu mình vào Mao Sơn. Ông ấy vốn chẳng coi ai ra gì, chắc chắn là muốn nhắm vào thứ đó của Mao Sơn. Đạo trưởng cầm kiếm chính là Thương Tùng chân nhân. Ông ấy nắm lấy cổ tay tôi, bắt mạch trên cổ tay tôi. Bất ngờ, ngón tay ông ấy hơi run rẩy trên mạch của tôi. Trong đôi mắt già cỗi nhưng sâu sắc ấy bỗng hiện lên một vẻ kinh ngạc và không thể tin nổi. Ông vội ngẩng đầu, nhìn vào tôi như thể xuyên qua thân thể tôi. Không khí xung quanh dường như đông cứng lại. Cửu sát âm khí, làm sao có thể? Giọng ông có một chút run rẩy. Mỗi một chữ dường như đều được nặn ra từ kẽ răng, nặng nề và khó khăn. Khuôn mặt của Thương Tùng chân nhân bỗng chốc tái nhợt như tờ giấy, trán toát ra từng giọt mồ hôi li ti, tạo nên sự tương phản rõ rệt với không gian yên tĩnh xung quanh. Ông bất ngờ thả tay tôi ra, loạng choạng lùi lại vài bước, hai tay nắm chặt thành quyền, dường như đang cố kìm nén sự xáo trộn trong lòng. Các sư đệ xung quanh thấy vậy liền nhìn nhau bằng ánh mắt kinh ngạc và bối rối. Bầu không khí trở nên căng thẳng đến lạ thường. Tôi chỉ đứng ngẩn ngơ tại chỗ, vừa bối rối vừa sợ hãi trước những gì đang diễn ra. Thanh Hư chân nhân nhẹ nhàng đặt tay cầm phất trần lên vai tôi, rồi đọc chú ngữ. Ngay lập tức, luồng sát khí xanh đen trong cơ thể tôi như được giải phong ấn mà trào ra dữ dội. Thấy tình hình bất ổn, mấy vị đạo trưởng lập tức bước chân theo hình thất tinh, bày trận pháp cửu tiêu phục ma. Trận pháp phong linh khốn ma được khởi động, vài lá bùa vàng bay lên từ họ, hóa thành xích sắt trên không, khóa chặt luồng sát khí ấy lại, ép buộc nó trở lại cơ thể tôi. Sau khi hoàn thành, họ mồ hôi nhễ nhại, vẫn không khỏi sợ hãi. Thanh Hư chân nhân lau mồ hôi trên mặt, việc này không phải chúng ta có thể giải quyết được, cần thỉnh sư phụ xuất quan, sư phụ đang luận đạo cùng lão thiên sư, chúng ta không thể làm phiền ngài, theo ý ta, chi bằng đuổi đứa trẻ này xuống núi đi. Vừa nghe thấy, Thanh Hư chân nhân lập tức bác bỏ,
Không được, dù không nể tình cũ người của đạo môn chúng ta thay trời hành đạo, phù nguy cứu khốn, sao có thể làm ngơ trước sinh tử của người khác. Hơn nữa, phong ấn đã lỏng lẻo, sát khí lan tràn, đứa trẻ này sẽ trở thành một vật tà không phải yêu, không phải quỷ. Nếu để hắn đi, không biết sẽ gây bao nhiêu cái chết. Đừng nhắc chuyện này nữa. Trưởng môn sư huynh, ta có một ý kiến, hay là nhốt hắn vào tháp khoái yêu dưới lòng đất, tránh để sát khí phát tán gây hại cho các đệ tử trên núi. Thanh hư chân nhân lại lắc đầu, từ chối lần nữa. Nó vẫn chỉ là một đứa trẻ, dù tương lai nó sẽ trở thành gì, ít nhất bây giờ nó vẫn là con người, không phải yêu quái. Theo ý ta, để nó ở sau núi, hàng ngày chặt củi, gánh nước, tôi luyện tâm tính. Các ngươi ai nhận nó làm đồ đệ, dạy dỗ cẩn thận. Biết đâu nó sẽ có chút thành tựu. Lúc này Thương Tùng đạo nhân tiến lên trước, cầm kiếm trên tay. Ông nhìn tôi từ đầu đến chân, gật đầu hài lòng. Không hổ là cháu của lão già đó, đúng là có tư chất tốt để tu đạo. Nhưng ta cần hỏi thêm ngày sinh bát tự của ngươi. Nghe đạo trưởng có ý nhận tôi làm đồ đệ, tôi vội vàng nói ra bát tự của mình. Nghe bát tự của tôi xong, sắc mặt của mấy vị đạo trưởng lập tức thay đổi. Thương Tùng thì khóe miệng co giật, ngẩn ngơ tại chỗ. Vô Lượng Thiên Tôn, thế gian này mà lại có mệnh cách âm tà như vậy sao? Đây đâu phải là mệnh cách của con người, đúng là mệnh cách của Diêm Vương trần thế. Thương sư huynh pháp lực cao thâm, nếu đã có ý nhận làm đệ tử thì chúng tôi sẽ không tranh giành nữa, sư đệ còn nhiều việc quan trọng, xin cáo từ trước. Nghe bát tự của tôi xong, mấy vị đạo trưởng vừa bàn luận vừa rời đi nhanh chóng, chỉ còn lại tôi, Thương Tùng và Thanh hư chân nhân. Đạo trưởng Thương Tùng định nói gì đó thì thấy Thanh hư chân nhân vung phất trần, xoay người rời đi. Sư đệ Thương Tùng, giáo vụ trong phái đều dồn hết lên vai ta, để không nỡ thấy sư huynh phải quá lao lực chứ. Đứa trẻ này có duyên với đệ, chuyện này quyết định vậy đi. Thanh hư chân nhân rời đi, tôi thấy chỉ còn lại một đạo trưởng, vội vàng quỳ xuống bái sư. Khoan đã, đừng vội quỳ lạy, ta không chịu nổi đâu. Nghe đây, dù ta có truyền dạy đạo pháp cho con nhưng không thể nhận con làm đồ đệ, con cũng không được gọi ta là sư phụ. Hơn nữa, con không được ở chung với các đệ tử khác, căn nhà tranh phía sau núi sẽ là chỗ ở của con. Nói xong, ông ta xách kiếm rời đi vội vã như tránh dịch bệnh, để lại tôi một mình giữa cơn gió hỗn loạn. Cứ thế, tôi sống trong căn nhà tranh nhỏ phía sau núi suốt 3 năm. Hàng ngày ngoài việc gánh nước, chặt củi, chỉ có lão đạo sĩ điên gặp lúc trước đôi khi ghé qua ngồi lại và trò chuyện với tôi. Dù Thương Tùng chân nhân mỗi năm vào mùng 9 tháng 9 đều ghé qua một lần, vội vàng truyền cho tôi một đạo phù rồi đi ngay, tôi vẫn coi đó là bảo vật. Hàng ngày tôi kiên trì luyện tập, 3 đạo phù đó, tôi luyện đến mức nhắm mắt lại vẫn có thể vẽ ra thành thạo. Tôi từng lật dở những cuốn sách cũ ông nội để lại, nhưng trong đó toàn là giấy trắng, không có lấy một chữ. 3 năm qua, dù thân thể vẫn lạnh buốt, nhưng việc chặt củi, gánh nước đã rèn luyện cho tôi một thể lực khỏe khoắn. Cái lạnh trong người cũng dần quen, chỉ là vào mỗi đồng chí, sát khí trong người tôi lại bộc phát. Khi ấy, toàn thân tôi lạnh toát, đau đớn vô cùng. Mỗi lần như vậy, lão đạo sĩ đều cho tôi uống một ngụm rượu từ bầu lớn. Uống xong, tôi ngủ mê man. Sáng hôm sau, toàn thân đau nhức như rời rạc. Hôm nay lại là lập đông, lão đạo sĩ đã đến căn nhà tranh của tôi từ sớm, mang theo một con gà quay và 2 đĩa thức ăn nhỏ. Thấy tôi vào, lão đạo sĩ vẫy tay bảo, vào đây nào, hôm nay là lập đông, chúng ta cùng uống thêm chút rượu nhé. Sau cả ngày đi trên đường núi, tôi đã đói đến cồn cào, không cần nhiều lễ nghi, thoải mái ngồi xuống, tôi xé một cái đùi gà rồi ăn ngấu nghiến. Thức ăn trên núi nghèo nàn thật, nhìn thằng bé thèm thuồng quá, vừa nói, ông lão vừa xé cái đùi gà khác đưa cho tôi. Đạo gia này, cứ ăn của ông mãi như vậy tôi cũng ngại. Mấy năm nay tôi vẫn gọi ông đạo sĩ rách dưới đó là đạo gia, vì tôi cảm thấy khí chất của ông ấy rất giống với ông nội tôi nên tôi có một cảm giác thân thuộc lạ thường. Ăn của ai thì có sao, có rượu thì cứ uống thôi. Ai biết được sống được đến ngày nào. Lão đạo sĩ sống phóng khoáng, tự tại, nhìn có vẻ điên điên, nhưng thật ra lại rất thấu đáo về cuộc sống. Tôi ngốn 2 cái đùi gà, uống thêm chút rượu, quyết định ngồi bàn chuyện đạo lý với vị đạo gia này. Đạo gia, sao tôi thấy đạo giáo của chúng ta không giống các giáo phái khác? Các giáo phái khác đều nói nếu không tin sẽ phải xuống địa ngục. Đạo gia cười ha ha, cậu nghĩ cái gì thế, cậu không tin mới đúng, cậu phải tin vào khoa học. Còn các giáo phái khác còn nói rằng nếu tôi không vào địa ngục, thì ai sẽ vào địa ngục? Hê hê, chết người không chết mình, tôi không vào địa ngục, ai muốn vào thì cứ tự nhiên. Nhìn vẻ mặt gian xảo của đạo gia, tôi thấy không cam lòng. Những giáo phái khác còn nói, phải học cách buông bỏ, học cách tha thứ. Lão đạo sĩ nghe xong hừ lạnh một tiếng, không trả thù thì không phải là quân tử, nếu không, ta khó mà tiêu tan được tâm ma. Thấy ông ấy tự cao tự đại, tôi vẫn không phục, các giáo phái khác đều nói. Phải tin vào số phận, không làm những việc trái với thiên đạo. Vớ vẩn, lão đạo sĩ nói, ta có kim đan trong bụng, số mệnh của ta là do ta định đoạt, không do trời định. Lão đạo học cao hiểu rộng, tôi cảm thấy mình không thể tranh luận được, chỉ biết cúi đầu uống rượu cho đỡ tức. Sau 3 chén, tôi nhìn lão đạo qua đôi mắt lờ đờ vì say, lại đưa ra một câu hỏi khác, đạo gia, ông nói xem, đạo giáo của mình oai phong như vậy, mà ngày xưa các hoàng đế diệt Phật giáo rất nhiều nhưng không diệt đạo giáo. Lão đạo sĩ cười ha hả, vào cuối thời Đông Hán, có một đạo sĩ suýt nữa thì đục thủng cả trời đấy. Cứ thế vừa trò chuyện vừa uống rượu, tôi uống say và mơ màng ngủ thiếp đi. Trong giấc mơ, tôi thấy mình bỗng đến một con đường đá xám mờ ảo và hư vô. Sương mù ở đây nặng trĩu, như có hình dạng, khiến tôi gần như không thở nổi.
Phía trước là những ánh đèn le lói, chiếu sáng một đài sử cổ xưa. Trên đài, những sợi xích sắt đan chéo, phát ra âm thanh ken két khó chịu. Tôi bước lại gần nhìn, chỉ thấy bóng dáng ông nội bị tàn nhẫn trói trên một cột cao vút, khuôn mặt đầy dấu vết thời gian và nỗi đau bất tận. Lòng tôi thắt lại, nỗi buồn dâng trào không kìm được. Tôi vội vàng chạy đến bên ông nội bị tiếng tôi làm giật mình, ông cố sức ngẩng đầu lên, "Đừng đến đây." Giọng ông tỏ vẻ vô cùng lo lắng. Tôi lập tức đứng lại, nước mắt nhạt nhòa. "Con đừng sợ, đây là âm phủ, là ông đã gọi con đến. Ông đã phạm luật âm phủ nên phải chịu hình phạt, nhưng trên người con đại kiếp đang đến gần, phong ấn sắp tan. Cửu sát âm khí sắp bộc phát rồi, pháp thuật của con đã học đến đâu rồi?" Câu hỏi của ông khiến tôi không biết trả lời sao. 3 năm qua ngoài việc đốn củi, gánh nước, tôi chỉ học được 3 lá bùa cơ bản. Thấy tôi ấp úng không đáp, ông nội nhắm chặt mắt, nói một câu, "Bọn đạo sĩ ngu ngốc làm hỏng đại sự của ta. Ngày xưa vì các ngươi mà ta ăn trộm bí kíp nên bị trục xuất, giờ các ngươi lại nhẫn tâm bỏ mặc cháu ta. Ta đã nhìn lầm các ngươi." Đúng lúc này tôi giật mình tỉnh giấc từ trong mộng. Tôi ngồi dậy, mồ hôi lạnh thấm ướt cả vạt áo, tim đập thình thịch như tiếng trống, đau nhói cả lồng ngực. Nhìn xuống cơ thể mình, chỉ thấy trên bề mặt da ánh lên một lớp sáng xanh nhạt, đó là dấu hiệu của cửu sát âm khí sắp mất kiểm soát. Trời đen như mực, mây đen che lấp ánh trăng, tôi bước đi nặng nề, mỗi bước như dẫm lên tim, kích động ngọn lửa giận dữ và căm phẫn. Chiếc rìu trên tay phản chiếu ánh sáng lạnh lẽo trong bóng tối, dụng cụ bổ củi ngày thường giờ lại trở thành lưỡi dao phục thù trong lòng tôi. Nhà tranh trên đỉnh núi hiện mờ ảo trong màn đêm, ánh đèn mập mờ. Đó là nơi ở của các đệ tử phái Thượng Thanh trên núi Mao Sơn. Tôi nghiến răng, mắt đỏ ngầu, như dã thú bị lửa giận thiêu đốt, từng bước tiến tới những nơi đã từng đối xử với tôi đầy lạnh nhạt và thờ ơ. Mỗi bước tiến gần, cơn giận trong lòng lại tăng lên, đến khi sôi sục. Những đạo sĩ trên Mao Sơn, các người đã khinh rẻ tôi quá mức. Chiếc rìu bổ tung cánh cửa gỗ nặng nề, các đệ tử Mao Sơn đang ngủ bừng tỉnh trong sợ hãi. Khoảnh khắc tiếp theo, tất cả đều sững sờ trước hình dáng của tôi lúc này. Hình dạng của tôi giờ đây giống như một tu la bước ra từ cõi u minh, xung quanh là làn khí sắt màu xanh đen, sôi sục như thực thể, chiếu sáng căn phòng âm u, tạo nên bầu không khí kỳ lạ và u ám. Họ người ngồi, người nằm, khuôn mặt đầy sợ hãi và bối rối, dường như chưa bao giờ thấy cảnh tượng khủng khiếp đến vậy. "Ngô Tà, ngươi đang làm gì vậy, ngươi điên rồi sao?" Một người nào đó lớn tiếng quát lên, hoàn toàn kích động ngọn lửa giận dữ trong lòng tôi. Tôi hướng về phía tiếng nói, vung rìu bổ tới, sức mạnh quá lớn đến tôi cũng không ngờ. Lúc này, các đệ tử Mao Sơn cũng đã phản ứng lại, họ nhanh chóng bật dậy mặc đồ, cầm pháp khí tấn công về phía tôi. Dù tôi không biết đạo thuật, nhưng sức mạnh vô cùng lớn. Đi qua đâu là có hàng chục đệ tử bị tôi đánh gục, pháp thuật của họ còn chưa kịp chạm vào tôi đã bị làn sát khí quanh tôi nuốt chửng không một tiếng động. Lúc này, Thường Tùng chân nhân nghe tin, cầm kiếm phi thân tới từ trên không. Ông bắt đầu thi triển đạo thuật, một thanh phi kiếm lao thẳng về phía tôi. Nhưng vừa chạm vào sát khí quanh người tôi chưa đến nửa tấc đã không thể tiến thêm chút nào. Cơn giận đã làm tôi mất hết lý trí, tôi vung rìu lên, một nhát chém gãy thanh bảo kiếm đó. Tôi ngửa mặt hét lớn, sát khí quanh người càng thêm nặng nề, gần như ngưng kết thành thực thể. Sau lưng tôi xuất hiện một bức tượng thần màu đen. Dù trông cậu ta chỉ tầm 12, 13 tuổi, nhưng lại toàn thân đỏ như máu, có 3 đầu 8 tay. Tay cầm giáo dài, chân đạp trên bánh xe lửa. Các vị đạo trưởng từng trải hiểu biết rộng, nhưng cũng bị cảnh tượng trước mắt làm cho sợ hãi. Bóng thần ác phía sau tôi không phải là Tam Đàn Hải Hội đại thần, mà chính là Na Cha. Lúc này Thường Tùng chân nhân hét lớn, "Na Cha 8 tay, sư huy quy chân, không kết trận thì Mao Sơn sẽ tiêu tan mất." Lão đạo bẩn thỉu thở dài, "Thôi được, để ta lập trận." Kỳ lân quý vị, ngay lập tức trận ngũ hành phục ma phát sáng rực rỡ. Vài tia sáng vàng bay thẳng tới tôi. Tôi vung rìu lên chém, nhưng chẳng biết từ lúc nào rìu đã bị hất bay. Người tôi cũng bị 5 vị đạo trưởng trói chặt. Lúc này, chân nhân Diệu Đạo đề xuất, "Trưởng môn sư huynh, người này tà ác, hãy nhốt vào tháp khóa yêu." Nhưng có người không muốn tôi sống. Thường Tùng chân nhân tiến một bước, mắt lạnh lùng, chắp tay trước mặt Thanh Hư chân nhân, "Trưởng môn sư huynh, trừ ma vệ đạo. Đứa trẻ này đã bị quỷ ám giết nó đi để không còn hậu họa." Nghe thấy vậy, lão đạo sĩ Lôi Thôi vội vã đứng chắn trước mặt tôi. "Các người, những kẻ giả thần thật quái gở, lão Ngô quả thật đã không sai khi xem thường các người." Ngay cả Thanh Hư chân nhân cũng quay lại, ý của ông ấy rất rõ ràng, hôm nay tôi phải giết hoặc bắt giữ. Lão đạo sĩ Lôi Thôi nghe vậy, tức giận đến mức tóc tai dựng đứng. Đứng trước mặt tôi như một vị thần thực thụ, mang lại cho tôi cảm giác an toàn. Ngay lúc này, một tiếng quát lớn vang lên, một ông lão mặc áo trắng, đi giày vải, chậm rãi bước tới. Tóc bạc, râu tóc cũng trắng, nhưng tinh thần rất tỉnh táo. Thanh Hư chân nhân lập tức bước tới đỡ ông lão, giọng nói dịu dàng, "Sư phụ, sao thầy lại xuống đây?" Ông lão tiến lại gần tôi, 2 ngón tay của ông điểm vào trán tôi. Tâm trí tôi bị ám, không thể thăng thiên, tôi xuống núi để giải quyết ân oán. Tức giận trào dâng trong lòng, nhưng ngón tay của lão già truyền đến một luồng sức mạnh, cảm giác mát lạnh thấm vào tận sâu thẳm. Chẳng mấy chốc tôi chìm vào giấc ngủ sâu. Khi mở mắt ra lần nữa, tôi đã nằm trên một chiếc giường đá trong hang động, còn trước mặt lão già ngồi xếp bằng, đã tắt thở từ lúc nào. Tôi nhìn kỹ lại,
phát hiện dưới chân ông có 2 cuốn cổ thư, một cuốn tên là Thanh Vi Huyền Thiên Đạo và cuốn còn lại là Thái Âm Hỷ Thần Thuật. Tôi lập tức chìm vào suy nghĩ, việc bắt ma trừ tà là điều tôi muốn làm, nhưng để luyện hóa cửu sát âm khí thì cũng phải chọn một trong 2 cuốn này. Tôi nên chọn cuốn nào đây? Chỉ sau một khoảnh khắc, tôi quyết định lấy cả 2 cuốn sách cổ. Tôi cúi đầu, dập đầu vài cái trước lão nhân, từ đó về sau, tôi ở lại trên núi để tu luyện. Đói thì ăn trái dại, khát thì uống xương, cuối cùng sau 10 năm khổ luyện, 2 môn công phu đã đạt đến mức tiểu thành. Cuối cùng tôi quyết định xuống núi thăm lão đạo sĩ Lôi Thôi. Nhưng sau khi xuống núi tôi lại phát hiện ra trong căn nhà tranh có một người phụ nữ bí ẩn đang thực hiện thuật gọi ma và thậm chí triệu hồi linh hồn của lão đạo sĩ Lôi Thôi. Tôi nhìn thấy mà giật mình, quyết định ra tay dạy cho người phụ nữ này một bài học. Tôi tạo phép chú và ném ra 2 con người giấy, trong khi người phụ nữ bí ẩn vẫn đang thi triển phép thuật trong căn nhà. Bỗng nhiên bên ngoài cổng gió thổi mạnh, 2 con người giấy gõ cửa ầm ầm. Cô ta nhíu mày, nắm lấy một mảnh vải đỏ phủ lên chiếc gương đồng rồi chuẩn bị ra ngoài kiểm tra. Ai ngờ vừa mở cửa đã 2 con người giấy bắt chặt, đẩy văng cô ta ra ngoài. May mà cô ta phản xạ nhanh, dùng một tay chống đất, hạ cánh mềm mại, dám luyện âm khu quỷ ở Mao Sơn, xem ta có hủy ngươi không. Nói xong, người phụ nữ rút ra 2 lá bùa vàng ném về phía trán của con người giấy. Nhưng con người giấy không chỉ không né tránh mà còn cười một cách kỳ quái, khiến cô ta hoảng hốt, sắc mặt biến đổi, lùi lại liên tục. Sau đó, cô ta nhanh chóng niệm chú, tạo ra một ngọn lửa từ đầu ngón tay. Lửa bay về phía con người giấy, nhưng con người giấy bị thiêu rụi thành tro, lại biến thành một cơn lốc và lao về phía cô. Cô ta lộn người, bay vào trong nhà, lấy ra một thanh kiếm gỗ đào nhỏ, nhảy qua cửa sổ, lao vào cơn lốc để chiến đấu. Tôi nấp trên cây, điều khiển cơn lốc, trong lòng âm thầm suy tính, cô ta có thể phá hủy con người giấy của tôi, nhưng tu vi của cô ta lại không cao. Cô ta rốt cuộc là ai? Chỉ nghe một tiếng sấm rền vang, cô ta cười nhạo xung quanh, cái thứ tiểu nhân nào dám dùng thuật tà ác hại người mà không dám lộ diện. Tôi bật cười, từ trong rừng bước ra, phép thuật chỉ là phép thuật, cái gọi là chính đạo, cái gọi là tà ma. Cô ta lạnh lùng đáp, lôi thuật của tôi là chính đạo, còn luyện âm hóa sát của ngươi là tà ma, ngươi mang nhiều âm khí, không phải người tốt. Tôi cười nhạt, hỏi lại, tôi dùng phép Thái Âm Hỷ Thần Chính Tông của Mao Sơn, sao lại thành tà ma thế? Còn cô dùng kiến quỷ thập pháp giữa đêm khuya mà gọi hồn, định làm gì? Nghe tôi nói, người phụ nữ hoảng loạn lắp bắp, liên quan gì đến ngươi? Trong nhà mình mà, cần phải báo cáo với ngươi à? Ngươi là kẻ thích rình mò à? Tôi mới chẳng rảnh mà rình mò. Cô nói đây là nhà của cô, 10 năm trước tôi ở đây, chặt củi, gánh nước. Giờ tôi về nhà mình, cũng gọi là rình mò sao? Nghe tôi nói, cô ta hoảng hốt, giống như nhìn thấy quái vật, rút bùa vàng chỉ vào tôi. Chẳng phải 10 năm trước anh đã bị Thái Sư Công giết chết vì lầm đường tẩu hỏa nhập ma sao? Anh là người hay là ma? Tôi không đáp, đi thẳng vào trong căn nhà tranh. Trong nhà vẫn bày biện giống như lúc tôi rời đi. Trên bàn có thêm 2 tấm bia thờ, một tấm khắc tên tổ phụ Mao Sơn, kẻ bỏ đạo quay về tu hành. Tấm kia khắc tên ma đồng cửu sát, con cháu Ngô gia, Ngô Tà. Ông tôi nói là anh đã chết, còn lập bia thờ, hương khói dâng cúng mỗi năm. Nhưng ông không chịu nói bia thờ là ai. Nếu biết anh vẫn sống, ông chắc chắn sẽ rất vui mừng. Nghe vậy, lòng tôi trùng xuống. Cô dùng kiến quỷ thập pháp để gặp ông nội sao? Ông ấy mất bao lâu rồi, có điều gì chưa giải quyết xong không? Tôi không phải đệ tử Mao Sơn, tôi là môn đồ của Thanh Tĩnh phái, sư phụ là Tôn Tiên Cô. Kiến quỷ thập pháp này là tôi học lén, tôi chỉ muốn gặp ông ấy một lần, không ngờ ông ấy vẫn chưa siêu thoát. Nói rồi, người phụ nữ quay lưng, lén lau nước mắt. Tôi có chút hối hận, lẽ ra không nên cắt đứt pháp thuật của cô. Cô gái, xin lỗi, tôi đã quá vội vàng. Thế này đi, tôi biết một vài cách để gọi hồn, để tôi giúp cô gọi ông cô về. Nói xong, tôi đến trước chiếc gương đồng, lật tấm vải đỏ, truyền cửu sát âm khí vào, niệm câu chú gọi hồn. Không lâu sau, tôi nhìn thấy bia đá quen thuộc của giới âm dương. Nơi này giống với chỗ giam giữ ông tôi trong giấc mơ. Tôi gọi cô gái mặc áo trắng lại gần, bảo cô ấy chọc thủng ngón tay giữa, rót máu xuống gương. Ngay lập tức, mặt gương phát sáng và xoay tròn, dường như có điều gì đó phản ứng lại. Khoảng 1 nén hương sau, mặt gương cuối cùng cũng có phản ứng. Ánh sáng từ chiếc gương đồng chiếu ra chậm rãi hình thành một cảnh tượng. Chỉ thấy trong hoang mạc một vầng trăng máu treo lơ lửng. Không xa là cây cầu gãy bắc qua hồ sâu thẳm. Tại nơi gãy cầu, những bộ xương trắng lộ ra. Giữa khung cảnh hoang tàn, lão đạo sĩ bẩn thỉu cầm kiếm đào. Khuôn mặt mệt mỏi, nhưng ánh mắt vẫn kiên định. Trước mặt ông là một đám quỷ đói, những khuôn mặt méo mó, cố gắng tiến lại gần. Nhưng dưới ánh sáng vàng, chúng không thể tiến thêm. Lão đạo sĩ hừ lạnh một tiếng, nhảy lên và vung ra vài tia kiếm quang màu vàng. Những con quỷ ác bị thiêu thành tro, những linh hồn còn lại hoặc bỏ chạy hoặc quỳ xuống cầu xin tha thứ. Không còn sức phản kháng. Ông là ông nội à? Tôi gặp được ông nội rồi. Cô gái mặc áo trắng mừng rỡ ôm tôi. Tôi cảm nhận được sự mềm mại trước ngực cô. Tâm trạng tôi bỗng nhiên bấn loạn, vội vàng niệm chú tịnh tâm. May là sự dằn vặt không quá lâu. Trong gương, lão đạo sĩ nhận ra chúng tôi. Ông ấy nhẹ nhàng nhìn lên trời. Ô, Tiểu Anh, sao con lại giao tiếp được giữa hai thế giới? Con xuống núi tu hành, đánh bại tà đạo sĩ, được học kiến quỷ thập pháp, muốn gặp ông. Lão đạo sĩ mỉm cười, vỗ nhẹ lên râu.
quay đầu nhìn tôi, tiểu tặc, ta biết ngay là mày chưa chết, làm ta tìm mày cả năm trời. Tôi chỉ cười một tiếng, tôi tạm thời kìm chế được sát khí mới có thể xuống núi. Đạo trưởng, sao người lại chết? Nghe vậy, đạo trưởng ngượng ngùng ho khan, cắn răng nghiến lợi nói, rượu giả thật hại người. Thôi, đừng nhắc nữa, cậu nhóc, thật là gặp may lớn. Đừng vội tự mãn, cửu sát âm khí rất quái dị. Nó có thể phản công bất cứ lúc nào. Đạo gia vừa dứt lời, đột nhiên đội ngũ quỷ tốt từ địa phủ xuất hiện. Hai bên lập tức lao vào giao chiến. Cửu sát âm khí mà tôi đã rót vào đã cạn kiệt. Ánh sáng sắc màu trên chiếc gương đồng mờ dần, hình ảnh trở nên mờ nhạt. Chiếc gương phục hồi lại bình thường, tôi nhìn thấy Trình Lạc Anh đang che mặt khóc. Tôi tiến lại vỗ nhẹ lên lưng cô ấy. Đừng buồn, chúng ta cùng tích phúc đức, lần sau cùng xuống địa phủ giúp các linh hồn của người già được luân hồi. Cô ấy gật đầu, dựa lên vai tôi, khóc một lúc. Sau đó, cô ấy lau nước mắt, khuôn mặt đỏ bừng. Pháp lực của tôi không đủ, phải trở về môn phái học thêm, khi xuống dưới sẽ không làm lỡ việc. Tôi gật đầu, quay người định đi, không ngờ cô ấy kéo tôi lại nhét vào tay tôi một chiếc chuông đồng nhỏ xinh. Đây là pháp bảo của môn phái tôi, cậu niệm chú, tôi sẽ nghe thấy. Nhìn thấy vẻ mặt đỏ ửng của cô ấy, tôi cười và nhận lấy. Cảm ơn, nếu gặp rắc rối hãy đến tìm tôi ở Hồng Phúc Trấn, Thịnh Phúc Thành, khu 30. Sau khi chia tay Trình Lạc Anh, tôi xuống núi, theo trí nhớ đi về nhà. Trong lòng cảm khái muôn vàn, hiện tại tôi thân thể khỏe mạnh, biết đạo thuật, dùng xúc địa thành thốn mặc dù không nhanh bằng xe hơi, nhưng mỗi bước dài 4-5 trượng, mỗi bước 3-4 mét. Trước kia, chặng đường dài mấy tháng, bây giờ chưa đầy 2 tháng đã gần xong. Chiều tối, tôi đến một quán trọ dân dã, dù túi rỗng, nhưng tôi đói đến mức không chịu nổi. Cũng không còn cách nào khác, thấy trong nhà có người, tôi chẳng màng có tiền hay không, cứ gõ cửa ầm ầm. Đến đây, bên trong, một giọng phụ nữ vang lên, tiếp theo là tiếng giày cao gót. Một người phụ nữ mặc váy tím, tóc uốn sóng lớn bước ra. Ôi, cậu trai trẻ, muộn thế này còn lang thang ngoài đường à? Một mình à? Bà chủ trọ nhìn qua nhìn lại sau lưng tôi. Chỉ có mình tôi thôi, làm chút đồ ăn đi, nhiều một chút, tôi mang vào phòng. Nhưng vừa bước vào sân, tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Sân giống như đứng ngoài kho lạnh giữa mùa hè, cảm giác lạnh buốt thấu xương. Tôi quay lại nhìn phía sau. Bà chủ ơi, đây không phải là nhà tổ của bà, phải không? Nghe tôi hỏi một cách đột ngột như vậy, bà chủ hơi ngẩn người nhưng nhanh chóng bình tĩnh lại. Cậu hỏi cái này làm gì? Đây là đất tôi mua, tôi tự xây nhà. Mấy cô gái đều khen nhà tôi đẹp. Nói xong, bà chủ liếc tôi một cái, nháy mắt đầy ẩn ý. Ánh mắt như bảo cậu hiểu rồi đấy. Tôi lười cãi nhau, lẳng lặng đi về phía trước. Khi sắp vào phòng, tôi bỗng dừng lại, nhìn một góc vắng vẻ không có ai. Ngay khi tôi bước vào cửa, một đôi tay trắng bệch nhẹ nhàng đặt lên vai tôi. Một khuôn mặt tím tái dần hiện ra sau lưng tôi. Cậu tìm tôi à? Tôi vừa muốn quay lại, nhưng bị nữ quỷ siết chặt cổ. Cậu trai trẻ, đừng cử động nhé. So với tôi, cô chẳng có gì ghê gớm đâu. Tôi lập tức hóa thân thành Vương Long mặt quái, lực lượng âm khí từ cửu sát bùng nổ ngay lập tức. Nữ quỷ bị đẩy văng ra xa, cô ta bay lên, bám vào trần nhà, tóc dài phủ kín mặt, máu chảy từ góc miệng, hòa lẫn với nước bọt, đôi mắt cô ta đỏ như máu, móng tay dài ra điên cuồng. Tôi lẩm bẩm, nhanh chóng kết ấn. Ôi, lần đầu tiên nhận nhiệm vụ mà đã gặp phải oán khí mạnh thế này thật khó đối phó. Sau đó, tôi dùng ngón tay làm phép lục dương phục ma chỉ, niệm chuyển quỷ kinh. Ánh sáng mạnh từ đầu ngón tay chiếu sáng như đèn pin, bao phủ nữ quỷ. Nữ quỷ vội vàng che mặt lại, nhưng ánh sáng mạnh khiến cô ta la hét trong đau đớn. Cô ta biến thành luồng gió âm khí, bỏ chạy. Tôi sợ cô ta tiếp tục gây hại cho người khác nên mở cửa đuổi theo. Nhưng khi ra đến sân, tôi không còn thấy bóng dáng ma quái đâu nữa. Trở lại phòng, tôi đã không còn buồn ngủ nữa, nằm trên giường suy nghĩ. Nữ quỷ mẹt tái xanh, chết vì trúng độc, oán khí khiến cô ta mất đi thần trí. Dù có bắt được cô ta cũng không hỏi được gì, có lẽ phải giải quyết oán khí của cô ta, nếu không, chỉ có thể diệt trừ cô ta, bằng không cô ta sẽ biến thành ác quỷ, gây hại cho nhiều người. La hét của phụ nữ phá vỡ sự yên tĩnh. Cứu với, có ma đó, đừng hại tôi không biết gì cả. Tôi vội vàng xông ra ngoài, nắm lấy vai cô ta lắc mạnh. Đừng lo, chị Lệ, từ từ nói cho tôi nghe, cô thấy gì? Cô ta mặt mày tái mét chỉ về phía nhà vệ sinh, hoảng loạn nói. Nó ở đó, con ma ở đó, cô ta đến đây để đòi mạng. Tôi do dự một giây, nghiến răng xông vào. Giữa đêm khuya, không có ai xung quanh, nếu không tôi sẽ bị coi là lưu manh. Tôi dùng tay làm phép, tạo ra một tia âm khí cửu sát. Bỗng nhiên tôi dùng lực kéo cửa mạnh, ngay lập tức, một khuôn mặt kinh hoàng xuất hiện trước mặt tôi. Cô ta mặt tái xanh, mắt lồi ra, tóc dài không che nổi ánh mắt đầy thù hận, răng ngậm máu đen. Tôi nghiêng người tránh đi, không ngờ con ma này lại lao thẳng vào bà chủ Lệ. Khi tôi đến nơi, chỉ thấy cô ta đang bóp cổ chị Lệ và chất vấn. Có phải cô đã hại chết tôi không? Cô chết đi, rồi xuống đây cùng tôi. Chị Lệ bị bóp đến mắt lồi ra, trắng dã, lưỡi cô ta thè dài ra, đôi mắt cô ta nhìn chằm chằm vào tôi, hai tay cô ta cố gắng vươn về phía tôi như thể đang cầu cứu. Tôi cảm thấy trong lòng thắt lại, lẽ ra tôi không muốn làm hại cô ta, nhưng giờ thì tính mạng con người đang lâm nguy, không thể do dự nữa rồi. Tôi dùng tay làm tam chỉ linh quan ấn, miệng niệm thái thượng sát quỷ chú,
Một luồng ánh sáng vàng từ đầu ngón tay tôi phóng ra. Nữ quỷ hét lên một tiếng rồi nhanh chóng bỏ chạy, nhưng vẫn bị ánh sáng vàng chiếu vào. Linh hồn cô ta run rẩy vài cái, dần dần cô ta trở nên trong suốt. Tôi lo cô ta sẽ tan thành mây khói. Tôi lập tức đổ vào linh hồn cô ta một tia âm khí cửu sát. Giờ đây, tôi có thể cảm nhận được vị trí của cô ta mọi lúc. Việc luyện hóa cô ta giờ đây trở nên dễ dàng. Nữ quỷ bị tổn thương nặng, tinh thần cô ta dường như đã hồi phục chút ít. Cô ta trốn vào góc, ánh mắt đầy hoảng sợ nhìn tôi. Ra đây, tôi sẽ không làm hại cô. Tôi khẽ vẫy tay về phía cô ta. Cô ta lại run rẩy, lắc đầu kiên quyết. Lúc này chị Lệ đã phục hồi lại chút sức lực, lặng lẽ đi đến sau lưng tôi, nói rằng cô ấy biết cô gái này. Cậu lên phòng tôi đi, tôi sẽ kể cho cậu nghe mọi chuyện tôi biết. Tôi suy nghĩ một lúc rồi từ chối. Chị Lệ, cứ nói thẳng đi, tôi sợ là nếu tôi rời đi, con ma này lại trốn mất. Ngày mai tôi đi rồi, cô ấy sẽ hại chị sao? Chị Lệ gật đầu, nhìn xung quanh một lúc rồi mới kể hết mọi chuyện. Chàng trai, tối nay cậu đã cứu tôi không xem cậu là người ngoài nữa. Ngày xưa tôi làm nghề lách luật để kiếm sống. Phụ nữ mà, khi ra ngoài kiếm sống, ngoài thân xác này ra, không còn cách nào kiếm tiền nhanh hơn. Khi tôi làm trong nghề này, đã xảy ra một chuyện. Có một cô gái học sinh ngây thơ, cô ta yêu một tên trai hư, xã hội đen. Cô gái thích mặc váy trắng, cô ta trông rất đơn giản. Mấy đứa trẻ đâu hiểu thế nào là tình yêu, chỉ biết là người ta đối tốt với mình, thế là mình đáp lại gấp đôi. Thằng tóc vàng đưa cô ta đi ăn vài lần mì cay. Cô ta quyết định đi theo hắn. Vừa nói chị Lệ vừa quay mặt đi lau nước mắt rồi tiếp tục nói. Nhưng tôi cảm thấy cô gái ấy không xứng đáng. Cô ta yêu hắn thật lòng, cuối cùng chỉ là yêu sai người. Thằng tóc vàng đó là đồ khốn. Một lần tham gia đánh nhau, thằng tóc vàng đâm người bị thương. Hắn bị bắt vào tù. Cô gái vì hắn mà chạy ngược chạy xuôi, cuối cùng cũng làm cảm động được gia đình hắn. Họ đồng ý rút đơn kiện nhưng yêu cầu bồi thường vài trăm triệu. Một học sinh làm sao có thể có nhiều tiền như vậy? Cô ta phải vay mượn đủ thứ, vẫn còn thiếu một khoản lớn. Cuối cùng cô ta tìm đến tôi, muốn theo tôi làm. Lúc đó tôi đang thiếu người nên đồng ý. Cô ta làm việc rất chăm chỉ, khách nào cũng nhận, có khi một tối tiếp đến 4-5 người. Tôi cũng đã thấy cô ta lén lau nước mắt, nhưng thế giới này là như vậy, không ai thương hại bạn, trừ khi bạn tự đứng dậy. Cuối cùng cô ta cũng đã gom đủ tiền, cô ta đã đền bù cho gia đình hắn. Thằng tóc vàng cũng nhanh chóng được thả ra, nhưng hắn biết cô gái đã vào ngành này, hắn lại chê cô ta bẩn thỉu và đòi chia tay. Cô gái đau đớn vô cùng, trở về rồi cô ta trốn trong phòng. Khi chúng tôi phát hiện ra, cô ta đã tự tử bằng thuốc độc. Sau sự việc đó, tôi cảm thấy chán nản nên quyết định thay đổi nghề, mở khách sạn này. Mặc dù thỉnh thoảng tôi có giới thiệu vài khách và kiếm chút tiền môi giới, nhưng tôi đã không bao giờ khuyên ai vào ngành này nữa. Hôm nay gặp được cậu, coi như là số tôi chưa hết, nếu cậu không chê, tối nay chị sẽ ở lại báo đáp ân cứu mạng. Tôi vội vàng từ chối, không cần cảm ơn, giờ phải đi tìm thằng tóc vàng, chỉ có hắn mới giải quyết được oán hận của cô gái này. Chị Lệ, chị đi tìm cho tôi một cái hũ, còn chuẩn bị ít bột son và giấy vàng, tôi sẽ dùng đến. Chị Lệ có vẻ hơi thất vọng nhưng vẫn mỉm cười quyến rũ rồi đi chuẩn bị. Tôi nhìn về phía cô gái đang trốn trong góc tường, cô tên gì? Bây giờ cô có nhớ lại chuyện trước kia không? Cô gái dưới tác động của khí âm độc đã vơi được phần nào lòng oán hận. Ánh mắt cũng dần trở nên rõ ràng. Tôi chỉ nhớ tên mình là Ninh Ninh, mọi người trong gia đình đều ghét tôi, chỉ có anh Hào là đối xử tốt với tôi. Anh ấy đã đuổi những kẻ bắt nạt tôi đi và bảo vệ tôi. Hôm sau, trong một quán mạt chược u ám, mấy người đàn ông trung niên đang ngồi quây quần đánh mạt chược. Một người trong số họ mặc bộ vest, miệng ngậm một điếu thuốc. Lúc này, một tên đàn em vội vàng tiến lại báo cho anh Hào có một người tự xưng là bạn của anh đến tìm. Hắn ta ôm một cái hũ trong tay, điều kỳ lạ là trên hũ có một lá bùa vàng. Không lâu sau, tôi được dẫn vào gặp anh Hào. Căn phòng tối om, khuôn mặt của mấy người đều bị bóng tối che khuất, không nhìn rõ. Anh là anh Hào phải không? Đã nghe danh từ lâu. Tôi là một đạo sĩ, tối qua gặp phải một số chuyện không công bằng nên tôi mới đến tìm anh. Mong anh giúp tôi giải quyết khó khăn và thắc mắc. Nghe xong lời tôi nói, anh Hào hừ một tiếng. Những tên đàn em xung quanh lập tức vây kín tôi lại. Sau khi nhận được ám hiệu từ anh Hào, nhóm đàn em cầm dao phay và gậy gộc vung tay đánh về phía tôi. May mà tôi đã luyện thân thủ khi vác nước và chặt củi trên núi. Tôi né trái né phải, vài chiêu đầu tôi vẫn tránh được. Chưa đầy 1 phút, tất cả đàn em của anh Hào đều bị tôi đánh ngã xuống đất. Mùi máu trong không khí khiến tôi không kiềm chế được, suýt chút nữa tôi mất kiểm soát và lao vào giết chóc điên cuồng. Tôi mạnh mẽ lắc đầu, cố gắng làm mình tỉnh táo lại, nhưng cơn giận trong lòng ngày càng bùng lên, những ý nghĩ giết người không thể dập tắt. Đột nhiên tôi nhìn thấy một máy nước uống bên cạnh bàn mạt chược. Tôi vội vàng ôm lấy bình nhựa, nước lạnh từ đầu chảy xuống chân. Cuối cùng tôi cũng bình tĩnh lại được một chút. Anh Hào bị hành động của tôi làm cho ngẩn người. Khi tôi tỉnh lại, điều đầu tiên tôi làm là tát anh ta một cái. Một tiếng vang lên sắc nhọn, trên mặt anh Hào ngay lập tức xuất hiện một vết đỏ hình 5 ngón tay. Anh ta bị đánh đến choáng váng, đứng đó không phản ứng lại. Tôi nắm tóc anh Hào, anh không phải rất giỏi sao? Giờ thì đâu hết rồi? Trả lời tôi một câu được không? Anh Hào trừng mắt nhìn tôi. Anh em, tôi phục rồi, tôi sẽ đền lại tiền cho chú Biểu và bù hết mọi tổn thất.
Tôi lắc đầu, đừng lo, tôi chỉ hỏi anh một câu, anh có biết một cô gái tên là Ninh Ninh không? Nghe vậy, mặt anh Hào lập tức thay đổi, anh ta cắn chặt môi, rõ ràng là không muốn trả lời. Tôi vỗ vào cái hũ có bùa vàng trên mặt đất, cái hũ bất ngờ bay lên, bay một vòng quanh anh Hào. Cứ nghĩ kỹ hậu quả đi, Diêm Vương dễ đối phó, nhưng ma quái khó chơi. Nếu tôi mở cái hũ này ra anh có thể sẽ sống không bằng chết. Lúc này, anh Hào hoàn toàn sợ hãi, gật đầu. Anh vẫy tay ra hiệu cho đàn em ra ngoài. A Huyên, đưa anh em đi ra ngoài. Không có lệnh của tôi, ai cũng không được vào. Khi mọi người đã ra hết, anh Hào thở dài, lôi một điếu thuốc ra tự mình châm, chậm rãi kể lại quá khứ. Ngày xưa, khi còn trẻ và ngông cuồng, bị ảnh hưởng bởi phim Hồng Kông, tôi nghĩ cả thế giới này là của mình. Tôi đá anh ta một cái. Đừng lắm lời, tôi hỏi anh có quen Ninh Ninh không? Anh kể tiểu thuyết làm đếch gì? Anh Hào phun một vòng khói thuốc. Đừng vội, tôi sẽ vào thẳng vấn đề. Lúc đó tôi còn là một thằng nhóc, chỉ nghĩ đến việc đánh đấm và gây gổ. Một lần sau khi đánh nhau xong về nhà, tôi gặp một cô gái bị mấy tên du côn trêu chọc. Lúc đầu tôi không muốn can thiệp, nhưng cô ấy gọi tôi lại. Cô ấy cầu xin tôi giúp đỡ hoặc gọi cảnh sát. Trong lòng tôi cười cô ấy ngu ngốc. Cảnh sát đến thì chuyện đã xong xuôi. Tôi định đi luôn bằng xe đạp, nhưng mấy tên khốn đó lại bảo tôi cút, đừng làm phiền bọn họ. Tôi nghe vậy thì xuống xe, dạy cho đám trẻ con một bài học. Cô gái ấy thì nghĩ tôi cứu cô ấy. Cô ấy nhất quyết đi theo tôi. Ha ha, tôi cần phụ nữ làm gì? Phụ nữ chỉ làm tôi chậm hơn khi rút dao giết người. Tôi bảo cô ấy về nhà học hành, đừng theo tôi. Đi theo tôi thì chẳng có kết cục tốt đâu. Cô ấy lại nhìn tôi với đôi mắt ngấn lệ, bụng thì kêu ầm ĩ. Phụ nữ thật phiền phức, cứu cô ấy lại phải mời ăn cơm. Không còn cách nào, tôi đành dẫn cô ấy đi ăn mì cay. Từ đó cô gái này cứ quấn lấy tôi, bị bắt nạt thì tìm tôi, không có tiền ăn cũng tìm tôi. Cứ như thể kiếp trước tôi nợ cô ấy vậy. Chẳng mấy tháng sau, đám lưu manh đó đã tìm một nhóm xã hội đen đến chặn đường tôi. Tôi đánh bị thương 5 người, làm tàn phế một người. Không ngờ thằng đó lại là cháu của một vị thẩm phán. Và tôi bị bắt, nhưng cô gái đó vẫn chạy ngược chạy xuôi. Cô ấy không đi học nữa mà cố gắng cứu tôi ra. Dù tôi là một thằng khốn nhưng tôi không phải kẻ vô tình vô nghĩa. Tôi cũng muốn ra ngoài để đối tốt với cô ấy. Tôi định rút khỏi giang hồ, sống một cuộc sống bình yên. Nhưng khi ra ngoài tôi nghe nói cô ấy đang làm công việc đó. Tôi thật sự không hiểu cô ấy. Cô ấy là cô gái mặc váy trắng mà. Sao có thể sạch sẽ như vậy mà lại bị vấy bẩn? Tôi không phải khinh bỉ cô ấy, mà vì kẻ thù vẫn đang tìm tôi. Tôi không muốn cô ấy tiếp tục bị cuốn vào. Chúng tôi không phải là người cùng đường. Cô ấy không nên dính líu vào. Tôi quyết định mắng cô ấy là đồ dơ bẩn và bảo cô ấy cút đi. Tôi nghĩ cô ấy sẽ quay về học hành. Ai ngờ cô ấy không chịu đi. Anh Hào nói đến đây, nước mắt trào ra. Anh ta lau mũi một cách mạnh mẽ, hút hết điếu thuốc rồi giẫm mạnh xuống đất. Tôi thử nhìn anh ta, rồi sau đó thì sao anh biết cô ấy đã chết rồi phải không? Tại sao anh không làm gì cho cô ấy? Anh Hào nhìn chằm chằm vào cái hũ. Lúc đầu tôi định giết chết người phụ nữ đã dẫn cô ấy vào con đường đó, nhưng người phụ nữ đó đã tổ chức đám tang cho cô ấy. Cả đời tôi chẳng có gì phải hối tiếc, chỉ có một nỗi niềm trong lòng. Nếu anh có thể giúp tôi gặp lại cô gái ngốc đó một lần, chỉ cần nói một câu xin lỗi, tôi chết cũng được yên tâm. Nói rồi anh ta quay lại nhìn tôi, hoàn toàn không chú ý đến chiếc hũ đang ép sát vào lưng anh ta. Từ trong hũ phát ra tiếng rên rỉ của phụ nữ, tiếng vang lên từ trong chiếc hũ, âm thanh thanh thoát và quái dị. Anh Hào hoảng sợ, mặt tái mét, hoảng hốt lùi lại vài bước. Tôi lắc đầu thở dài bất lực, trong đó chính là Ninh Ninh. Nói xong tôi ôm chiếc hũ rời khỏi sòng bài. Khi đi, tôi nói với anh ta, 10 giờ tối, đến quán trọ nông thôn của chị Lệ tìm tôi. Tôi sẽ giúp cô ấy yên nghỉ, giải quyết hết những ân oán này, cắt đứt nhân quả sai lầm giữa hai người. Sắc đêm như mực, tôi ngồi thiền trong phòng, lặng lẽ chờ đợi sự xuất hiện của anh Hào. Trong phòng, Ninh Ninh co ro ở góc, ánh mắt cô ấy chứa đựng chút hy vọng, cũng có chút hoảng loạn. Thời gian trôi qua từng giây từng phút, đột nhiên một chiếc đèn xe chiếu vào, cửa quán trọ nông thôn của chị Lệ mở, một chiếc Mercedes-Benz đen lao vào. Anh Hào ra hiệu cho thuộc hạ lui, anh ta một mình bước đến cửa quán trọ và bắt đầu gõ cửa. Không lâu sau, cửa lớn mở ra, nghe thấy tiếng động bên ngoài, tôi tỉnh lại khỏi trạng thái thiền. Ninh Ninh quay lại góc phòng, sau đó đứng dậy đi mở cửa. Anh Hào và chị Lệ lần lượt bước vào. Anh Hào vẫy tay, thổi bay những tờ bùa trên chiếc hũ. Một nữ hồn mặc áo trắng bay ra, tóc đen của cô ấy che nửa khuôn mặt, màu sắc trên khuôn mặt cô ấy tím xanh vì tự tử bằng thuốc độc, nhưng vẫn giữ được vẻ thanh tú. Anh Hào, anh đã già rồi. Giọng nói của Ninh Ninh vang lên, thanh thoát. Trương Chí Hào chấn động, mặt anh ta đầy tiếc nuối, đôi môi anh ta run rẩy. Anh ta tiến lên muốn nắm lấy vai của Ninh Ninh, nhưng đôi tay anh ta xuyên qua thân hình cô ấy, chẳng nắm được gì. Ninh Ninh lơ lửng trong phòng, bàn tay nhẹ nhàng vuốt ve khuôn mặt của anh Hào. Ánh mắt cô ấy từ từ thay đổi, từ tình cảm sâu đậm chuyển sang sự tỉnh táo. Anh Hào nghe thấy vậy, đột ngột quỳ xuống. Anh ta liên tục tát vào mặt mình, nước mắt hối hận không thể ngừng rơi. Tôi thở dài, cô bị cuốn theo ám ảnh, lỡ mất cơ hội đầu thai, trở thành một linh hồn lạc lối. Mặc dù tôi thông cảm với những gì cô gặp phải, nhưng cô đã tự kết thúc đời mình. Ở kiếp sau cô sẽ đầu thai thành loài vật. Dù cô có lòng tốt và hy sinh vì tình yêu,
Rất có thể cô sẽ trở thành thú cưng của một gia đình giàu có. Tôi sẽ giúp cô mở cánh cửa địa ngục, để cô tự đi theo đường luân hồi. Vừa dứt lời tôi, anh Hào đang quỳ trên đất không đồng ý. Cầu xin đạo trưởng hãy sắp xếp một kiếp sau tốt đẹp cho Ninh Ninh. Đừng để cô ấy làm súc vật trong kiếp sau. Tôi đưa tay định nâng anh Hào dậy, nhưng anh ta kiên quyết không chịu đứng lên. Anh dù gì cũng là ông trùm của hội, mau đứng dậy đi, đừng làm thế nữa. Trương Chí Hào không chịu nghe, bướng bỉnh, dù tôi kéo thế nào cũng vô ích. Nếu đạo trưởng không đồng ý, tôi sẽ quỳ chết ở đây. Nhưng nghịch thiên cải mệnh, sửa lại thiên cơ, tôi cũng không có khả năng này. Dù có đi nữa cũng sẽ bị thiên đạo trấn áp, nhân quả báo ứng. Tôi hơi tức giận, ra vẻ muốn đánh Trương Chí Hào, nhưng anh ta ngẩng cao đầu, cái vẻ mặt như con heo không sợ nước sôi. Anh Hào đừng làm khó đạo trưởng nữa, tôi thấy cái kết này khá ổn. Nếu có thể, tôi muốn làm một con mèo. Nói xong, cô ta còn làm động tác liếm tay như mèo. Anh Hào vừa nghe thấy lập tức lau máu mũi, anh ta bò dậy rồi lùi sang một bên. Tôi thấy không ai phản đối, bắt đầu làm phép giao tiếp với cõi âm, dùng tay trái điểm vào giữa trán, phát ra khí âm của 9 sát để mở cổng địa ngục. Chờ đến khi Ninh Ninh bước vào hố đen, tôi không chịu nổi nữa, lập tức thu tay lại, nhưng bị sát khí phản vệ, cả người run lên. Khi tôi được người khác gọi tỉnh lại, thấy mặt chị Lệ lo lắng. Anh trai tỉnh lại đi, chuyện gì vậy? Tôi lấy lại tinh thần, nhận ra mông lạnh toát, quần ướt rồi. Ngượng ngùng ho 2 tiếng, hỏi chị Lệ có quần áo thay không. Chị Lệ thở phào nhẹ nhõm, chị nói đợi tôi rửa xong sẽ mang áo choàng ngủ tới. Anh Hào bên cạnh cũng đã lấy lại phong độ. Tiểu đạo trưởng, tôi thiếu nợ cậu một ân huệ, sau này có khó khăn cứ đến tìm tôi. Tôi vẫy tay từ chối, đừng hiểu lầm là tôi quan tâm những thứ bên ngoài, tiền thuê nhà còn chưa giải quyết xong nữa. Nghe vậy, anh Hào lấy ra 2 xấp tiền đỏ, cậu cầm lấy 2 vạn này làm tiền nhang, lời hứa vẫn có giá trị. Tôi nhận tiền, trong lòng xúc động vô cùng. Cái thằng anh này kiếm còn nhiều hơn ông nội tôi làm ruộng cả chục năm. Sáng hôm sau, giải quyết xong chuyện của Ninh Ninh, tôi lại tiếp tục lên đường về nhà. 13 năm rồi tôi chưa về nhà, cả làng không biết giờ ra sao rồi. Ngày xưa tôi và bác Hai gặp phải cướp rồi bị lạc mất nhau, cũng chẳng biết ông ấy có sống sót và trở về nhà không. Tôi trốn ngày, đêm lại ra, cố gắng tránh tầm mắt của người sống. Hôm đó tôi từ dưới cầu đi ra, chẳng có ai xung quanh, tôi lấy ra 2 mảnh vải vàng buộc vào chân. Trên vải vẽ đầy phù chú, đây không phải là phù chú đạo gia mà là một loại pháp thuật trong dân gian gọi là thần hành giáp mã. Sau khi buộc xong, tôi chắp tay niệm chú, một cơn gió nhẹ thổi qua, cánh tay và chân tôi bắt đầu di chuyển nhanh chóng. Tôi đi suốt đến 2 giờ sáng, cái bụng thì đói meo, quyết định lên núi tìm chút đồ ăn, lột miếng vải, cho vào túi rồi lặng lẽ leo lên núi. Ban ngày trên núi chẳng có con vật nào, nhưng vào ban đêm, chuột tre và hoãng thường ra kiếm ăn. Chẳng mấy chốc, tôi bắt được 2 con chuột tre đang gặm măng. Mấy năm nay, tôi luyện được khả năng sinh tồn trong rừng. Một nén nhang sau, 2 con chuột tre nướng đã chín. Vừa rút chân chuột ra, từ dưới núi vọng lên tiếng nhạc đám tang và tiếng khóc than. Nhà ai mà lại đưa tang vào giữa đêm khuya thế này? Vào giữa đêm khuya mà có đám tang, thường có 2 lý do. Một là không cho chôn cất, nên người ta phải lén lút chôn. Lý do thứ hai là có oan hồn chết bất đắc kỳ tử. Chúng quấy phá ban ngày và lợi dụng âm khí để hại người vào ban đêm. Lý do thứ nhất thì không phải việc của tôi, còn lý do thứ hai, tôi không thể không can thiệp. Tôi dập tắt ngọn lửa, lặng lẽ đi xuống núi. Mẹ ơi, mẹ chết thảm quá. Người đàn ông đi đầu vác một cây liễu, treo một lá cờ trắng. Tiếng khóc tang nghe rõ hơn cả tiếng nhạc đám ma. Sau lưng họ là một nhóm con cháu đang mặc tang phục. Cuối cùng là một chiếc quan tài đỏ do 8 người khiêng. Quan tài chưa khiêng đi được xa thì một cây cọc gỗ bị gãy. Quan tài rơi xuống đất, gây ra một đợt bụi mù mịt. Tôi nhíu mày lại, cảm thấy có điều gì đó không bình thường. Có câu nói chân vừa trượt, hồn đã đi. Mạnh bà pha canh, Diêm Vương cười. Thấy họ lại tiếp tục di chuyển, tôi vội vàng đứng dậy đi theo. Đi suốt một lúc như thế, đoàn tang lễ lên đến nửa sườn núi, dây quan tài đứt một tiếng pách, quan tài lại đổ xuống đất. May mà nắp quan tài đã được đóng chặt, nếu không thi thể sẽ bị văng ra ngoài. Lúc này một người đàn ông trẻ tuổi khoảng 30 tuổi xuất hiện, lột chiếc mũ tang, chỉ tay vào người khiêng quan tài và mắng mỏ ầm ĩ. Cuối cùng, những người khiêng quan tài bị mắng chán rồi, vung tay bỏ đi xuống núi, không nhận tiền. Họ vẫn mắng chửi trong miệng. Tôi nghe được một chút manh mối từ cuộc trò chuyện. Gia đình này giàu có, nhưng 3 người con trai của bà cụ lại bất hiếu. Họ thay phiên chăm sóc, nhưng chẳng ai chăm sóc bà tử tế. Bà cụ tức giận quá, quyết định treo cổ tự vẫn trước cửa nhà con trai. Vãi trưởng xem ra đây là một bi kịch gia đình lớn. Tôi thở dài một hơi, quyết định dạy cho lũ con bất hiếu một bài học. Bùm một tiếng động lớn, một đôi tay khô quắt xuyên qua ván quan tài. Sau đó, ván quan tài vỡ vụn, vật trong quan tài đứng thẳng dậy làm mấy người con bất hiếu hoảng sợ đến mức mất hết hồn vía. Họ quỳ đạp xuống đất, lại không ngừng. Sáng hôm sau, tôi vào làng, tôi mở một quầy bói ở đầu làng, chờ xem chuyện vui. Chẳng bao lâu, đã có một đám đông dân làng tụ tập quanh quầy bói. Họ nói đủ thứ chuyện mà họ biết về gia đình này. Tôi cũng biết được, ngôi làng này có tên là thôn Thái Từ. Trong làng có 2 dòng họ lớn, họ Thái và họ Từ. Họ Từ làm quan, họ Thái làm thương nhân, 2 gia đình hỗ trợ lẫn nhau, cuộc sống của họ đều khá tốt. Nhưng 1 năm trước, khi có cuộc bầu cử trưởng làng, họ Thái muốn tham gia chính trị. Điều này đã động đến quyền lợi của họ Từ.
Hai gia đình xảy ra mâu thuẫn, họ Thái ngày ngày tặng quà và vận động bầu cử. Phần lớn dân làng đồng ý bầu cho người con trai thứ ba của họ Thái, Thái Chính Càn. Nhưng anh cả của họ Từ Hữu Quyền không hài lòng. Không biết bằng cách nào, họ Thái bỗng nhiên trở nên keo kiệt. Tất cả những món quà đã tặng đều phải đòi lại, thậm chí còn bắt dân làng phải đền tiền. Tôi đoán được lý do họ Thái bỗng trở nên keo kiệt. Chắc chắn liên quan đến Từ Hữu Quyền. Anh ta có thể đã dùng một số phép thuật phong thủy để tranh giành chức trưởng làng. Phương pháp này làm tổn hại đến âm đức, cả bản thân và con cháu sau này sẽ bị ảnh hưởng. Sau khi hiểu rõ tình hình, tôi đã đến làng để kiểm tra phong thủy. Phong thủy ở đây khá tốt, con sông từ trên núi chảy xuống chảy theo hình chữ nhân. Nhà của họ Thái và Từ đều nằm ở hai bên bờ sông, giống như đôi cánh chim đang dang ra. Phong thủy gọi đây là chu tước cưỡi gió. Chẳng trách chỉ có hai gia đình này là thịnh vượng, hóa ra họ đã cắt đứt vận khí của cả ngôi làng. Chiều tối, tôi đi đến bên sông, phát hiện dòng nước có gì đó rất kỳ lạ. Dòng nước vốn phải chảy đều về mọi phía, thì phần lớn lại chảy về phía nhà họ Từ. Nhưng kênh nhà họ Từ hẹp, nước tràn ra ngoài, bùn đất hòa vào dòng sông, làm nước trở nên đục ngầu. Hây, hại người lại thành hại mình. Tôi thở dài, nhân lúc không ai nhìn thấy, cởi hết quần áo rồi nhảy xuống sông. Rất nhanh tôi đã lặn xuống đáy sông. Dưới đáy sông có rất nhiều tảng đá lớn màu xanh đè lên một chiếc quan tài đen kịt. Chỉ nhìn thoáng qua tôi đã thấy chiếc quan tài này không ổn. Định xoay người bơi lên mặt nước, thì đột nhiên cảm giác cổ chân bị rong rêu quấn chặt. Không biết từ khi nào, quan tài đã hé ra một khe hở, và vài lọn tóc đen trôi ra ngoài quấn lấy chân tôi. Tôi cố vùng mạnh, nhưng tóc càng siết chặt hơn. Một luồng khí lạnh xuyên thấu tận xương tủy, nước xung quanh như núi đè lên tôi. Tôi thậm chí không thể thở nổi. Ngay lúc sắp tuyệt vọng, khe quan tài dần mở rộng. Một đôi mắt ma quái mở ra, ánh sáng xanh nhấp nháy trong nước, giống như lửa ma từ vực sâu nhìn chằm chằm vào tôi. Một nỗi sợ hãi và tuyệt vọng không thể tả trào dâng trong tôi. Tôi cố hết sức vùng vẫy nhưng hai chân như bị khóa lại. Cuối cùng khi sức cùng lực kiệt, tôi bị kéo vào trong chiếc quan tài đen kịt. Thiếu oxy khiến ngực tôi nặng trĩu, đầu như muốn nổ tung. Nếu không được hít thở có lẽ tôi sẽ chết đuối dưới đáy sông này. Sợ hãi khiến tôi vùng vẫy điên cuồng, nhưng càng vùng vẫy, ánh sáng trước mắt càng tối dần. Trong lúc sinh tử, một ánh sáng xanh đột ngột lóe lên trước ngực tôi. Hình xăm rồng lóe sáng, một luồng sức mạnh lan khắp cơ thể tôi. Nước trong phổi biến thành oxy, da biến thành vảy xanh, mắt phát ra ánh sáng xanh dương. Quay lại nhìn, trong quan tài có một con thủy quỷ mặt tái mét đang kinh ngạc nhìn tôi. Tên quỷ nước bé nhỏ dám tìm ta làm thế thân, để xem ta có diệt ngươi không. Tôi vừa kinh ngạc vừa tức giận, quyết tâm làm cho con quỷ nước hồn tan phách lạc, chẳng để ý mình có thể nói chuyện dưới nước. Tôi niệm chú nhanh chóng, ngón tay bắn ra tia sáng vàng trúng vào vai con thủy quỷ. Vai của nó nổ tung, cánh tay hóa thành khí đục tan biến. Thủy quỷ kêu lên kinh hãi, hóa thành một đám tóc đen, lẻn qua khe quan tài trốn thoát. Thấy thủy quỷ muốn chạy, tôi khẽ lay hai tay, khiến quan tài vỡ tan thành từng mảnh. Những tấm gỗ trôi lên mặt nước, đám tóc ấy rung lên như xúc tu mực, mỗi cú lắc là trôi được 4-5 mét vượt cả nhà vô địch bơi lội. Tôi bơi kiểu chó, bình thường thì chẳng đuổi kịp, nhưng mỗi cú đạp nước, cả người lao vút lên mười mấy mét, như được trang bị động cơ siêu tốc. Tôi đoán điều này có liên quan đến long hồn trong ngực. Không kịp suy nghĩ kỹ, thủy quỷ bơi lên trên bỏ chạy, tay chân tôi cũng dùng sức lao như mũi tên, chẳng mấy chốc đã sánh ngang với đám tóc đen. Tôi không vội ngăn chặn, có ưu thế về tốc độ, cô ta không thoát khỏi tay tôi. Để cô ta chạy một chút, xem cô ta còn cho gì. Tránh mất mặt sau, tôi bơi sát bên, thỉnh thoảng khều đám tóc đen, nhắc cô ta bơi nhanh lên. Đám tóc phát ra tiếng thút thít sợ hãi và tủi thân. Đột nhiên quay đầu chạy ngược lại, với tốc độ tuyệt đối, dù chạy kiểu gì cũng vô ích. Cô ta vươn lưỡi dài quấn cổ tôi, bị tôi vả một phát về chỗ. Dùng đôi mắt xanh quỷ quyệt mê hoặc tôi, 10 năm học đạo của tôi đâu phải vô ích. Tôi niệm chú tĩnh tâm, một tia chớp từ lòng bàn tay bắn ra suýt chút nữa làm cô ta hồn tan phách lạc. Cô ta hoảng sợ chạy loạn, nhưng luôn bị tôi đuổi kịp, khi thì bị đánh, khi thì bị chê bơi chậm, cuối cùng cô ta từ bỏ kháng cự đứng yên, bị tôi trói lại bằng lá bùa đưa về bờ. Nói đi, là quỷ ở đâu, trách từ bao giờ, hại bao nhiêu người rồi, dám lừa ta sẽ khiến người hồn phi phách tán. Tôi đẩy khí thế khiến cô ta run rẩy. Tôi tên là Trần Bình Bình, là quỷ nước ở Đông Bình, chết đuối 4 năm trước, vẫn chờ cơ hội đầu thai. Đạo trưởng, xin tha cho tôi cũng bất đắc dĩ mà. Cô ta cúi đầu liên tục trông không giống nói dối, nhưng lời quỷ nói không dễ tin. Tôi quyết định kiểm chứng. Đừng đùa, Đông Bình cách đây hơn 100 dặm, ngươi không ở đó tu hành cho tử tế chạy đến đây làm loạn rõ ràng là nói dối. Xem ta dùng lửa trừ ma. Tôi giả vờ muốn thi pháp, cô ta bị bùa trói chặt, không chạy được, đành phải xin tha. Đạo trưởng, xin đừng ra tay. Tôi nói, tôi khai hết. 1 năm trước có một nhà sư đi ngang qua huyện Đông Bình, nói rằng ông ta pháp lực cao siêu có thể siêu độ oan hồn. Tôi ở dưới nước 3 năm, lạnh lẽo âm u thật sự chịu không nổi, muốn nhờ ông ta giúp siêu độ sớm thoát khỏi khổ nạn. Tôi nhập vào một phụ nữ thôn quê tối đến gặp ông ta, nhưng nhà sư đó không phải người, ông ta đúng là cầm thú. Cô ta ngồi bệt xuống đất, toàn thân bị trói bằng bùa chú, vừa khóc vừa đấm vào đùi như một bà thôn quê đang gào khóc. Tôi nhập vào thân bà ta, ban đêm tìm ông ta lớn tiếng nói nhìn cái biết ngay tôi không phải người, còn định giết chết tôi sợ quá quỳ xuống xin ông ta.
nói rằng tôi dù chìm nước 3 năm, nhưng chưa từng hại ai, còn từng cứu 3 đứa trẻ, nhưng ông ta không quan tâm, liền dọa nạt tôi, nếu không nghe lời sẽ cho hồn phi phách tán. Bất đắc dĩ, tối hôm đó tôi bị ông ta làm nhục, dù không phải thân thể của tôi, nhưng cảm giác thật rõ ràng. Sau đó ông ta không hề siêu độ tôi mà lại phong ấn tôi vào chuỗi hạt của ông ta. Vài tháng sau, ông ta đến thôn Thái Tử, gặp con trai lớn của nhà họ Từ, Từ Hữu Quyền và thực hiện một giao dịch bí mật. Sau đó, tôi bị giam vào trong cỗ quan tài đen đó. Lão hòa thượng nói màu đen thuộc về nước, mà tôi lại chết đuối, tưới nước là hợp nhất để giữ âm luyện sát. Ông ta bắt tôi ở trong quan tài, bảo vệ thứ bên dưới đừng để ai phát hiện, nếu thấy ai xuống nước thì giết người đó làm thế thân. Ông ta sẽ giúp tôi luân hồi, không phải chịu khổ ở dương gian. Đạo trưởng, tôi đã nói hết, xin đừng giết tôi. Tôi không muốn chết lần nữa, tôi chỉ muốn được làm người lại, tôi có lỗi gì? Tại sao người tu đạo lại diệt hồn ma? Nghe vậy, tôi lập tức quát cô ta, giúp kẻ ác còn đòi lý lẽ, dưới quan tài đen đó chôn cái gì? Con ma nước ấp úng hồi lâu rồi nói, dưới quan tài đó cũng có một con ma, nhưng nó không phải là linh hồn người chết như chúng ta. Chưa kịp nói hết lời, tiếng trống chiêng vang lên từ trong làng, giữa đêm nghe thật chói tai. Có chuyện rồi, có chuyện rồi. Các nhà đóng chặt cửa kiểm tra nhân khẩu, mấy ông lão bắt đầu tụ tập ở cổng làng.